Lý Trường Thanh, ra đây cho tôi, anh trai cậu nợ tiền ông Tôn, hôm nay phải cho ra nhé. Lý Trường Hà vay ông Tôn 3 vạn, người chết nợ vẫn còn đó, số tiền này cậu định tính sao? Còn dây dưa nữa, thằng em cậu đừng hòng nằm yên ở đây. Cho tôi 2 tháng, tôi nhất định trả đủ cả gốc lẫn lãi. Hừ, nói trước cho mà biết. Đến hạn mà không trả được, ông Tôn sẽ đích thân tới thăm hỏi các người, khi đó nhà họ Lý không chỉ trả tiền là xong đâu. Anh ơi, em không chữa nữa đâu. Trường An, năm đó em bệnh nặng, anh không lo nổi một đồng cứu mạng. Sau này anh thành đạt, thì em lại chẳng còn, anh có bạc tỷ trong tay, chỉ mong quay lại ngày ấy. Dốc hết sức chữa bệnh cho em. Nay trời cho anh sống lại. Đời này anh nhất định chữa khỏi bệnh cho em. Trường An, chuyện tiền nong em đừng lo. Anh ơi, bệnh của em là cái hố không đáy. Em không muốn làm khổ anh, em không muốn liên lụy đến anh. Trường An, cứ yên tâm chữa bệnh đi. Tiền nong để anh lo. Kích hoạt hệ thống. Thông tin hôm nay đã cập nhật. Anh Trường Thanh ơi, em chạy khắp làng rồi. Nói mỏi cả mồm mới vay được mấy chục này. Nhị bảo, chú đúng là ngốc. Đủ rồi, đủ rồi. Tình nghĩa này anh ghi lòng tạc dạ. Đi thôi Nhị bảo, theo anh lên núi tìm dược liệu quý. Anh làm gì mà vội thế? Lên núi tìm dược liệu gì cơ? Trời đất ơi, thứ này đúng là nhân sâm thật rồi. Gạt đất phải cẩn thận đấy. Rễ sâm quý lắm đấy, gãy một sợi là mất nửa giá tiền rồi. Anh có mắt thần hay sao ấy? Xuyệt, khẽ thôi. Trước đây anh từng học qua, chỉ là mèo mù vớ cá rán thôi. Nhìn lớp vỏ này xem. Cũng lâu năm rồi đấy. Với chất lượng này, bán vài nghìn không thành vấn đề, vài nghìn cơ á. Anh ơi, thế là tiền chữa bệnh cho Trường An có rồi. Đi, tranh thủ lúc trời chưa tối, xuống núi bán nó thôi. Hừ, cái thứ khô quất này là gì thế? 300, bán thì bán không bán thì thôi. 300, sao ông không đi cướp đi? Cướp à, cả cái trấn này chỉ mình tôi thu mua dược liệu thôi. Chế ít thì đi thiêu thác mà bán, sang lão Triệu keo kiệt mà bán, nhân sâm 4 lá đấy. Ít nhất cũng đáng vài nghìn. 300, tức thà để nó thối rữa trong tay còn hơn. Này, đừng đi. 500, 500 thế nào? Ồ, củ sâm này cũng ra gì đấy? Ông chủ Mã, sao hôm nay ông lại đích thân tới đây? Rễ sâm không đứt một sợi nào. Đúng là người biết hàng. Này anh bạn, củ sâm này tôi lấy. 8.000 thế nào? 8.000. Ông chủ Mã hào phóng quá, chốt nhé. Anh bạn, sau này có hàng tốt cứ tìm tôi, Mã Phú Quý. Được, ông chủ Mã, sau này có hàng tôi sẽ liên lạc với ông. Tiền của Trường An đấy, nộp trước một liệu trình đã. Còn tôi nữa, tôi cũng có mấy đồng đây. Nhị bảo, tấm lòng của cậu tôi nhận, Trường An cũng nhận. Tiền của cậu cứ giữ mà tiêu. Chà, thằng bé Trường An từ nhỏ đã hiền lành, ngoan ngoãn. Xì, giả vờ cái gì chứ? Thằng Trường còn hơn chú 2 tháng đấy, hơn 2 tháng thì đã sao, từ bé toàn tôi che chở cho hai chú. Trường Thanh. Trường Thanh. Chuyện Trường An nằm viện. Chị dâu mới nghe tin, liền vội vàng chạy tới đây. Thế nào rồi, Trường An sao rồi? Có nguy hiểm không? Chị dâu, chị đừng vội, vào nhà rồi nói chuyện. Trường Thanh, đây là tiền chị dâu tích góp. Không nhiều đâu, chú cầm lấy chữa bệnh cho Trường An. Chị dâu, tiền này tôi không nhận được. Sao lại không nhận? Trường An là đứa trẻ tôi nhìn lớn lên. Tôi sao nỡ đứng nhìn mà không giúp. Chị dâu, nghe tôi nói đã. Viện phí của Trường An hôm nay tôi đóng rồi. Đóng rồi sao? Chú lấy đâu ra nhiều tiền thế? Tôi có nghề rồi. Lên núi đào sâm,
Một ngày kiếm được 8.000. Chị một mình nuôi bé Nam, mà vẫn luôn lo cho hai anh em tôi. Nhưng chị dâu yên tâm. Sau này tôi sẽ gánh vác gia đình. Nhị thúc sẽ mua vải hoa cho cháu, may áo mới cho cháu cảm ơn chú. Trường Thanh, chú sống khổ sở thế này. Chúng tôi sao lấy tiền của chú được, chị dâu. Anh cả mất sớm. Bấy lâu nay chị vất vả rồi, chị một mình nuôi nấng con bé, mà vẫn luôn lo cho anh em tôi, nhưng chị dâu yên tâm. Sau này tôi sẽ gánh vác gia đình. Anh Trường Thanh, hôm nay anh có lên núi không? Đây là tiền bán sâm hôm qua, 2 phần, 1.600, ấy, đừng, tiền này để chữa bệnh cho Trường An, tôi sao lấy được, anh em ruột cũng phải sòng phẳng, của cậu thì cứ cầm lấy, sau này theo anh đi rừng, tiền kiếm được chia 28, cậu lấy 2 phần. Anh, đời này Vương Nhị Bảo theo anh. Sâm nhỏ tạm gác lại đã. Sâm 3 sao ở sườn núi Âm hôm nay là của tôi, đi thôi Nhị Bảo. Anh chỉ đâu em leo đó. Đất mới đùn lên. Dưới đó có hàng lớn. Anh, đây chẳng phải bãi bùn sao? Lần theo dây leo mà xuống, cẩn thận đấy. Ôi mẹ ơi, cái thứ này thành tinh rồi. Song sinh liền củ. Ít cũng phải gần 100 năm. Củ hà thủ ô này chắc phải bằng 10 củ sâm rừng. Ôi, chẳng phải Trường Thanh đây sao? Lại lên núi đào đất à, đào mấy thứ rễ cỏ mục. Thấy chưa, xe mới này là nhờ buôn lâm sản đấy. Lên xe ngồi thử không? Đào mấy thứ rễ cỏ mục đó, còn muốn chữa bệnh cho em trai à, nằm mơ giữa ban ngày à, giàu hay nghèo? Vài hôm nữa ông biết ngay, chú Trường Thanh, hàng tốt chú nói trong điện thoại đâu. Chà, hà thủ ô bạc song sinh liền củ. Hàng này gần 100 năm rồi. Chú Trường Thanh, tôi trả 3 vạn. Bán cho anh đi, 3 vạn, rễ cỏ mục đó mà bán 3 vạn. Có số tiền này, bệnh của Trường An không phải lo nữa. Nhị Bảo, tối nay mang đèn pin theo, chúng ta vào khe núi. Anh ơi, trong khe núi tối om thế này, sợ lắm, nhớ có ma quỷ thì sao? Ôi ngẹ ơi, cái gì thế, tiếng gì kêu đấy? Chỉ là con cú đêm thôi, gan lên, thiên ma không cắn người đâu. Nhìn cả sườn đồi thiên ma này xem. Trời đất ơi, nhiều thế này, đổi đời rồi. Nhị Bảo, cẩn thận đừng làm chảy vỏ nó. Nhẹ tay thôi, lấy rêu bọc lại cho tươi. Xuyệt, im lặng nào. Anh Trường Thanh, đám người kia là ai thế? Vác đồ đi đêm hôm thế kia, trông không phải người tử tế. Mặc kệ họ, đào xong mình đi ngay. Anh, mấy bao này bán cũng được vài vạn nhỉ? Hàng thì tốt thật. Chỉ là nhiều quá. Nhiều thì không tốt à? Càng nhiều càng bán được nhiều tiền chứ sao? Nhiều hàng thế này, cửa hàng lão Triệu không nuốt trôi được đâu. Phúc Tuệ một mình cũng khó kham nổi. Lượng lớn thế này phải tìm mối lớn thật sự. Chú Trường Thanh, lại đào được hàng ngon à? Ông Mã, một mẻ thiên ma rừng đây, số lượng không nhỏ, ông xem qua đi. Chà, phải vài trăm cân ấy nhỉ? Hàng này là hàng thượng hạng. Nhưng số lượng này tôi thực sự không ôm hết được. Nên mới muốn nhờ ông Mã tính giúp. Số lượng lớn thế này phải tìm xưởng dược. Dưới trấn có nhà Bạch Thị Dược Nghiệp, đó là xưởng lớn làm ăn đứng đắn, họ chuyên thu mua hàng loại 1. Giá cao hơn thị trường 2 phần. Số lượng lớn bao nhiêu họ cũng cần được hết, vậy phiền bác Mã giới thiệu giúp tôi một tiếng, cứ để anh lo. Nhưng mà,
cậu là khách sộp thế này, sau này cứ nhắm vào nhà họ Bạch, anh đây lại thèm thuồng mất thôi. Ý bác Mã là sao à? Sau này đào được hàng tốt, hãy ưu tiên cho anh trước, chọn lấy một phần nhỏ, còn lại mới mang sang nhà họ Bạch. Giá cả anh theo giá thị trường. Tuyệt đối không để cậu chịu thiệt. Được thôi bác Mã. Sau này có hàng tốt, tôi ưu tiên bác chọn trước, sảng khoái lắm. Được đấy, đi thôi. Sang nhà họ Bạch nào. Quản lý Vương, đây là Lý Trường Thanh. Hàng của cậu ấy tôi xin bảo đảm, không sai được, nể mặt bác Mã tôi đương nhiên tin tưởng. Để chúng tôi xem hàng trước đã. Củ to, chắc thịt, khô ráo. Lại còn là hàng rừng nữa. Thiên ma này hiếm thật. Lô hàng này Bạch thị tôi lấy hết. Tính theo giá loại 1, tổng cộng 52.000. 52.000 thật sao? Quản lý Vương sòng phẳng quá, chốt nhé, anh Lý đúng là người biết hàng, thật thà. Sau này có hàng tốt, nhớ ưu tiên Bạch thị tôi đầu tiên, nhất định rồi. Anh, cứ đà này mà đào. Anh em mình chẳng mấy chốc mà giàu to, ôi chà, chẳng phải Trường Thanh đây sao? Nghe nói dạo này các chú phát tài à? Phát tài gì đâu bác? Anh Thanh phát tài gì thế? Có mối làm ăn nào cho anh em theo với? Trường Thanh này, cùng làng cùng xóm cả. Phát tài rồi thì đừng quên bà con làng xóm nhé. Chứ sao nữa, anh tôi giỏi thế mà. Đào gì cũng ra tiền, cứ vào rừng là có lộc. Nhị bảo, chú đào được món gì ngon thế? Anh Trường Thanh, anh nói đi chứ. Được rồi, nể tình cùng làng cùng xóm. Tôi tiết lộ cho các ông biết, phía đông Lão Cát Lĩnh, chỗ trũng ấy, dạo này mọc lên cả một vạt hàng rừng. Khổ nỗi tôi làm một mình không xuể. Đang định bảo hai anh đi gom người giúp tôi đây. Anh, cái trũng Lão Cát Lĩnh, chỗ đó nổi tiếng khỉ ho cò gáy mà. Thế nên mới để mặc cho hai đứa nó đào. Hàng của mình đi đường khe suối phía tây. Ôi giời ơi, nhiều cóc quá, bắt cái thứ bỏ đi này làm gì? Đây không phải cóc thường đâu. Đây là ếch rừng, lại còn là ếch cái, ếch rừng đấy, mùa thu nó ôm nhau, mỡ trong bụng gọi là tuyết cáp du. Tuyết cáp du đáng mấy đồng? Phơi khô bán theo gram đấy. 1 cân bằng chú đào sâm cả tháng. Ôi ơi, ếch rừng ơi là tổ tông của tôi. Cẩn thận, bắt sống đấy. Đừng có bóp chết của tôi. Anh, nhìn con kia to chưa kìa, để em bắt, đừng, đá trơn lắm. Á. Anh, em bắt được rồi. Ôi, lạnh quá, lạnh chết mất, cứ thích thể hiện. Mau lên đây, kẻo cảm lạnh đấy. Thùng này lấy mỡ cũng được cả vạn đấy. Đủ tiền thuốc thang cho Trường An thêm thời gian nữa. Anh Lý, anh mau về đi, Trường An, nó sốt cao quá, sắp không xong rồi. Trường An, em làm sao thế này? Bác sĩ, cứu em tôi với. Phản ứng hóa trị nặng quá, thuốc thường không đỡ được nữa rồi. Vậy dùng loại tốt nhất đi. Loại nào cắt được cơn thì cứ dùng hết cho tôi. Có đắt mấy cũng phải dùng. Loại thuốc đó mỗi ống đã mấy nghìn rồi. Chẳng rẻ đâu. Tiền nong không phải việc các người lo. Cứu em tôi trước đã. Tạm thời qua cơn nguy kịch rồi. Nhưng bệnh này là cuộc chiến dài hơi. Sau này còn tốn kém nhiều. Bệnh này tôi cũng không buông tha. Trời sáng là tôi lên núi. Anh ơi, cao thế kia lại còn tổ ong bắp cày. Có cần thế không? Mình đâu có thiếu tiền. Bệnh của Trường An là cái hố không đáy. Tôi có nhiều tiền trong tay mới yên tâm được. Mình có nghề kiếm tiền mà, để không thì phí. Thế mới là dại.
Nhị bảo, chú ở dưới cầm xô hứng đi. Đứng xa ra, đừng để gió tạt, anh cứ yên tâm. Mấy thứ này không làm gì được tôi đâu. Ôi giời đất ơi, ong đốt chết người rồi. Đừng chạy, ngồi xuống, đứng yên. Nó không đuổi nữa đâu. Đúng chất lượng này rồi. Mật ong rừng 100 năm chuẩn đấy. Anh ơi, anh lại vì em mà tốn kém thế này. Tiền nong để anh lo. Em cứ yên tâm dưỡng bệnh đi. Trường An, em phải mau khỏe lại. Mặt anh sưng thế này không thể uổng công được. Chuyến này anh lại thắng lớn rồi. Hôm nay đúng là phúc tinh chiếu mệnh anh em mình. Đừng đắc ý, mây đen kéo đến rồi kìa. Không xuống núi nhanh là không kịp đâu, lũ quét đuổi đến nơi rồi, cứu tôi với, cứu với. Anh ơi, có người rơi xuống nước, để em xuống cứu người. Chú muốn chết à? Nước chảy xiết thế này, xuống là mất mạng đấy. Nhị bảo, cứu người thì cũng phải giữ lấy cái mạng mình đã. Dưới nước kia. Nắm lấy dây, quấn vào cổ tay đi. Vâng, vâng. Đại ca, nếu không có anh, chắc hôm nay mạng tôi đi đời rồi. Chuyện nhỏ thôi mà. Người miền núi chúng tôi vốn thế, thấy chết không cứu sao đành. Anh, tôi là Bạch Cảnh Sâm. Tôi vào núi chơi thì gặp lũ quét. Anh là ân nhân cứu mạng tôi. Sau này tôi nhất định sẽ báo đáp anh. Nhà tôi ở trấn, làm Bạch Thị Dược Nghiệp. Bạch Thị Dược Nghiệp ư? Vâng, đúng rồi anh, tôi đâu chỉ nghe qua. Nhà cậu là khách hàng lớn của tôi đấy. Trùng hợp quá, anh không chỉ là ân nhân, mà còn là thần tài của nhà tôi. Thiếu chủ, thiếu chủ, thiếu chủ, Cảnh Sâm. Mưa xuống là không gọi được cho em, chị sợ chết khiếp. Chị huy động cả làng đi tìm em đấy. Em mà có mệnh hệ gì thì... Chị biết làm sao đây, chị, em không sao rồi. Chị xem, em vẫn khỏe đây, đừng lo. Cảnh Sâm, đây là anh Lý Trường Thanh. Người ở Bạch Sa Đồn, còn đây là em Vương Nhị Bảo. Chị, hai anh ấy là ân nhân cứu mạng em, nếu không có anh Lý, hôm nay em không về được rồi. Cô Bạch quá lời rồi. Ai gặp cũng sẽ giúp thôi. Người không sao là tốt rồi, mưa ngớt rồi, chúng tôi xin phép về trước. Anh Lý, dừng bước đã, đây là danh thiếp của tôi, sau này có khó khăn gì cứ bảo tôi. Chuyện nhỏ thôi mà, cô Bạch không cần bận tâm đâu. Anh Lý, vậy anh em mình lưu số điện thoại nhé, sau này tôi mời anh đi uống rượu. Được thôi, khi nào rảnh, anh em mình làm bữa ra trò. Xong, tôi lưu số anh rồi. Hôm nào nhất định hẹn anh. Rơi xuống nước không hoảng, cứu người không loạn, ngay cả danh thiếp cũng không nhận. Người này không đơn giản đâu. 4 sao, lần đầu thấy đấy, thông tin 4 sao. Cả một xâm rừng. Chuyến này mà thành công, thì đúng là bội thu rồi. Anh lại đến thăm anh Trương Hạ à? Anh cả ơi! Bệnh của Trường An đã ổn định rồi, anh yên tâm, giờ em kiếm được tiền rồi. Sau này chị dâu, em cũng sẽ hết lòng giúp đỡ. Anh cả! Anh ở trên cao có thấu, hãy phù hộ cho nhà họ Lý mình. Sau này chỉ có ngày càng tốt đẹp hơn thôi. Anh ơi! Rừng gì mà tĩnh mịch đáng sợ thế? Chẳng nghe tiếng chim chóc gì cả. Ối giời, tiếng gì thế? Dưới khe này không khéo có gấu đấy. Đến rồi, đúng khu này. Hô Sơn đi. Sao anh tự dưng hét lên thế, làm em sợ chết khiếp. Xem cái gan của chú kìa.
Có tôi ở đây mà. Chú sợ cái gì? Đây gọi là hô sơn, nghề đi rừng đấy, luật cũ rồi, hô sơn phải ứng sơn, phải hô thế nó mới nằm yên không chạy mất. Trời đất ơi, cả một vạt sâm này. 6 lá kìa. Lại trời, đây là sâm vương 6 lá. Sâm vương là sâm gì? Chẳng lẽ là vua của các loại sâm? Thế mà ngày nào cũng theo tôi đi rừng, trong đám sâm hoang ấy, phải trăm năm, 6 lá to mới xứng gọi là sâm vương. Đừng hét, nín thở hết cho tôi. Đào nhát này xuống mà, gãy một cái rễ là mất mấy vạn đấy. Đây đâu phải củ sâm thường. Đây là cục vàng đấy. Sâm vương trăm năm. Hiếm có khó tìm. Sâm vốn quý hiếm. Sâm vương lại càng khỏi nói, phải dùng rêu giữ độ ẩm cho nó. Không là xuống núi héo ngay. Anh ơi, riêng chỗ này thôi, anh em mình sắp phát tài rồi. Nuôi được cả ổ sâm lớn thế này. Đất ở đây màu mỡ thật đấy. Lạ thật, đất dốc ở khe Hắc Hùng sau một đêm đã bạc màu, cỏ cũng héo rũ, phải đấy, tôi bảo này, chắc dưới đó có cây thuốc quý. Hút cạn chất màu cả vùng rồi. Hút cạn được cả đất. Thì phải là cây thuốc lớn cỡ nào? Trường Thanh, đúng là oan gia ngõ hẹp. Sao lại gặp nhau ở đây? Ông ra phố làm gì đấy? Tôi đào ít rễ cây mục trên núi mang đi bán. Hay là thế này, mấy cái rễ cây mục của ông, tôi rủ lòng thương thu hết cho. Rễ cây trong tay tôi, sợ ông không mua nổi đâu. Không mua nổi, xe 10 vạn tôi còn mua được. Chẳng lẽ không mua nổi cái rễ cây của ông? Lá 6 cánh, thân dài thế này đây, đây là sâm vương 6 lá, trăm năm tuổi đấy. Dáng dốc cân đối, rễ không đứt một sợi. Tôi buôn sâm cả đời, lần đầu thấy loại cực phẩm thế này. Đúng là báu vật, cây ở khe Hắc Hạt Tử đó, hàng trong tay cậu ta, ít cũng phải hơn 100.000. Tôi đi rừng cả đời, báu vật này nằm mơ cũng chưa thấy. Chẳng phải chỉ là cái rễ cây mục thôi sao? Rễ cây mục mà đòi hơn 100.000. Đồ mù mắt. Đây là sâm trăm năm đấy, đồ nhà quê, không biết thì ngậm miệng vào. Đây là sâm trăm năm, của hiếm khó tìm. Cho tôi 10 cái xe tải nát tôi cũng không đổi, thằng nhãi danh vô tri, láo thật. Cái vùng khe Hắc Hạt Tử đó, hình như sát núi tổ nhà họ Lý thì phải. Để thằng nhãi đó vớ được vàng rồi. Đất phong thủy đó, tôi phải tìm cách chiếm lấy. Lý Trường Thanh, cây sâm này tôi lấy. 8 vạn, 8 vạn. 8 vạn mà đòi mua sâm vương à? Cút sang một bên mà chơi đi. Thế tôi trả 8 vạn mốt, cút ngay. Cái loại mày chỉ có thế thôi, tôi trả 12 vạn, 15 vạn, tôi trả 15 vạn. 15 vạn rồi anh ơi, bằng cả căn nhà rồi đấy. Đừng tranh nhau nữa, cây sâm vương này, nhà họ Bạch chúng tôi nhất định phải lấy. 20 vạn, 20 vạn. Thôi, giá này thì chịu rồi. Lý ông Vũ, sâm vương 6 lá trăm năm. Trong cái trấn này, tôi nghĩ chẳng ai trả giá cao hơn được nữa đâu. Vương quản lý thật có lòng. 20 vạn là không ít đâu, cây sâm vương này thuộc về nhà họ Bạch. Vương quản lý, ông đã mua được sâm vương rồi. Mấy củ sâm nhỏ này, đừng tranh với chúng tôi nữa. Không tranh, các người cứ tự nhiên. Nhìn xem, tươi rói thế này, đây là đám sâm con lớn lên cùng sâm vương đấy. Thấm đẫm linh khí cả rồi. Túi này tôi lấy hết. Lý ông chủ, ông cứ ra giá đi. Anh, sao anh lại giấu mấy củ tốt nhất đi thế? Để dành cho Mã ông chủ đấy. Trước mình đã hứa để hàng tốt cho người ta mà, cứ để ông ấy chọn trước đi, làm người phải giữ chữ tín. Anh là tấm gương của em. Sổ sách bán sâm vương với sâm con ở đây cả. Theo lệ cũ thôi, phần của chú, anh ghi rõ cả rồi. Anh, thế này nhiều quá. Em sao lấy của anh nhiều thế được, của chú thì cứ cầm lấy. Đổ mồ hôi sôi nước mắt thì phải có công, cầm lấy đi.
Có tin lạ. Đang giải mã tin tức. Cái quái gì thế này? Tin lạ, Thanh Long Ngọc đang nguy kịch. Đại Nguyên đang nguy kịch. Chẳng ghi phẩm cấp, cũng chẳng nói thu hoạch. Rốt cuộc là bảo tôi cứu ai, anh lại lo gì thế? Mắt cứ nhìn chân chân ra đấy. E là Thanh Long Ngọc gặp chuyện rồi. Nhị bảo, lấy đồ nghề đi với tôi một chuyến. Anh, Thanh Long Ngọc bị làm sao? Tôi phải đi xem sao đã. Cái đứa nào thất đức đặt bẫy thú trong rừng thế này? Đặt bẫy kiểu này, làm ăn kiểu gì thế? Không coi tính mạng người và thú ra gì à? Anh em mình đi rừng. Ai mà dẫm phải thì biết làm sao, thế là phế cái chân. Đừng sợ, tôi không hại mày đâu. Cố chịu một chút để tôi gỡ ra cho. Anh, con hươu rừng thôi mà. Mình bỏ công thế có đáng không? Nhị bảo, mạng vật cũng là mạng. Ta lấy của tự nhiên, thì cũng phải biết đền đáp lại. Hành thiện, hệ thống thông tin đang nâng cấp. Hệ thống này còn tự biết tiến hóa sao? Đã mở khóa tính năng thường trú, thông tin đặc biệt, mở nhiệm vụ chính tìm long mạch, kiếm sơn kim. Hoàn thành sẽ nhận thưởng lớn. Anh, sao cứ im lặng thế? Chú lại làm sao đấy? Tìm long mạch, kiếm sơn tinh. 8 chữ này tôi ghi nhớ rồi. Kiếp trước chỉ một cây tuyết linh chi thôi. Đã làm chấn động cả giới dược liệu. Huyết linh chi hoang dã chỉ có một cây này. Giá khởi điểm 1 triệu, 1,5 triệu, 2 triệu, 3 triệu, chốt. Năm đó nó được thổi lên 3 triệu. Đời này lại để tôi gặp được một cây. Trường An sắp phải ghép tủy rồi. Sau này chỗ nào cũng cần tiền. Cây huyết linh chi này, hôm nay bằng mọi giá phải lấy được. Anh, em tới đây, mình định làm việc lớn gì thế? Mang đồ nghề đi, dọc đường tôi nói cho. Chính là thằng danh đó, Lý Trường Thanh. Dạo này bẫy mình đã bị nó tháo sạch quá nửa. Cản đường kiếm ăn của tao à? Mấy tấm da thú ngon của tao cũng bị nó làm hỏng hết. Đừng chỉ lo thù dai. Ông không nghe nói thằng danh đó đào được nhân sâm à? Bán được mấy chục vạn đấy. Mấy chục vạn. Cha cha. Thế nó lại chui vào rừng. Có khi nào lại tìm được của quý không? Chắc chắn rồi, mình bám theo nó. Canh chuẩn, cướp cả người lẫn của. Không ai hay biết gì. Anh, đó là tuyết linh chi. Trông lạ thật đấy. Đỏ rực như tuyết. Càng lạ càng quý. Tuyết linh chi mọc trên vách đá, hái nguy hiểm lắm. Nhị bảo, việc này nguy hiểm. Cậu xuống hái hay ở trên giữ dây cho tôi? Cậu chọn đi, anh, lần này để em xuống. Cứ để anh chịu hiểm nguy, thì em còn ra thể thống gì nữa. Được, thế cậu giữ dây cho chắc đấy. Này, tôi đã bảo là để tôi xuống. Ái chà. Anh đợi tôi nói hết đã chứ. Anh ơi, dưới đó trồng chành quá, chân tôi nhũn cả ra rồi. Nhanh lên, không với tới được đâu. Nhị bảo, nới thêm cho tôi nửa mét nữa. Rễ này bám sâu thật. Không vội được, sứt mẻ tí là mất giá ngay. Anh, vỏ cây nứt rồi, dây sắp đứt rồi, anh lên mau đi, sắp được rồi, giữ chặt dây cho tôi. Kéo tôi lên mau. Anh, chậm một bước nữa thôi là, cây gãy rồi, hai anh em mình rơi xuống vực mất. Anh, thứ quái quỷ này rốt cuộc đáng giá bao nhiêu? Suýt mất mạng rồi, tuyết linh chi này vô giá, quý hiếm lắm. Ít cũng phải triệu bạc. Có tuyết linh chi, cộng thêm tiền đền bù kia nữa. Tiền phẫu thuật cho Trường An đủ rồi. Thế thì chuyến này cũng đáng. Trường An được cứu rồi. Thấy chưa, thứ đỏ đỏ kia ít cũng triệu bạc đấy. Thằng nhãi này đúng là cái túi tiền di động. Bình tĩnh, gần thôn rồi. Lắm kẻ dòm ngó, đợi nó vào sâu trong núi rồi ra tay. Lạ thật, cứ thấy như có ai theo dõi sau lưng.
Lý Trường Thanh đấy à, kết quả xét nghiệm của em trai cậu có rồi. Cậu qua đây ngay đi. Bác sĩ, kết quả thế nào ạ? Tiếc quá, kết quả sơ bộ không khớp. Không khớp à? Không thể nào, bác sĩ xem lại giúp tôi với. Bao nhiêu tiền tôi cũng chịu được. Bằng mọi giá ạ. Trường Thanh này, cái này phụ thuộc vào gen tủy xương. Tiền không giải quyết được đâu. Nhưng cậu đừng nản lòng. Chúng ta có thể mở rộng phạm vi tìm kiếm, tìm trong mẫu toàn quốc xem sao. Nhưng phạm vi càng rộng, càng cần phải có quan hệ, tốn kém thời gian và tiền bạc hơn nhiều. Tìm, nhất định phải tìm. Bao nhiêu cũng tìm. Còn một tia hy vọng cũng phải tìm. Anh, không tìm được nữa phải không? Chú nghĩ linh tinh gì đấy? Bác sĩ bảo mẫu chưa đủ thôi, tìm thêm chút nữa, khớp là chuyện sớm muộn. Anh ơi! Dạo này anh gầy đen đi nhiều, việc trên núi đâu có nhàn. Đừng vì em mà liều mạng nữa. Chú nói ngốc nghếch gì thế? Cha mẹ mất sớm. Là anh nuôi chú khôn lớn. Anh không liều thì ai liều? Anh còn nhớ không? Hồi nhỏ nhà mình đói kém. Anh nhường cái bánh ngô duy nhất cho em. Còn anh thì gặm khoai đông cả mùa đông. Sao quên được, năm đó chú còn sốt cao. Anh cõng chú đi bộ 30 dặm lên trấn. Phải rồi. Anh, có anh ở đây. Em chẳng sợ gì cả. Thế nên, mạng này em cũng muốn liều một phen. Được, anh em mình cùng liều. Vâng. Alo, cô Bạch à? Anh Lý, muộn thế này làm phiền anh rồi. Em trai anh bệnh tình thế nào rồi? Sao cô biết chuyện em tôi? Hôm cứu em anh, thấy anh đầy thương tích. Mà vẫn vội về kiếm tiền chữa bệnh cho em. Tôi vẫn luôn ghi nhớ trong lòng. Nghe nói anh đang vướng khâu ghép tủy. Việc này có lẽ tôi giúp được. Thật sao cô? Thế thì cảm ơn cô quá, cô Bạch, anh Lý. Anh là ân nhân cứu mạng em tôi. Tôi vẫn chưa có dịp báo đáp. Giờ mới có việc để tôi góp sức đây. Nhà tôi có quan hệ với bệnh viện lớn trên tỉnh. Ngân hàng tủy toàn quốc cũng có thể, nhờ họ giúp anh. Có thể làm thủ tục gấp, ơn này của cô Bạch. Tôi xin ghi lòng tạc dạ, đừng vội cảm ơn. Mai anh qua lâm trường nhà tôi chơi, để tôi nói rõ hơn. Cho anh thư thả đầu óc chút. Được, mai tôi nhất định đến. Anh Trường Thanh, tôi mong mãi. Cuối cùng cũng thấy anh tới, mời anh vào trong. Anh Trường Thanh đi đường vất vả rồi. Cô Bạch, chú Bạch, cơ ngơi lớn thế này. Quản lý tốt thật đấy. Anh Trường Thanh, chuyện em trai anh. Tôi đã nhờ người quen ở bệnh viện tỉnh rồi. Bên ngân hàng tủy cũng đã gửi lời. Họ sẽ ưu tiên tìm gấp cho anh. Cô Bạch, ơn này tôi không biết nói sao cho hết. Nếu Trường An mà cứu được, cô chính là ân nhân của Lý Trường Thanh tôi. Anh Trường Thanh, anh khách sáo với chúng tôi làm gì? Đi, tôi đưa anh vào rừng dạo chơi. Anh Trường Thanh, đừng chỉ mải nhìn cây nữa. Qua đây đứng này. Hiếm khi thấy cao thủ đi rừng như anh. Tôi phải chụp cho anh tấm ảnh. Chị chỉ chụp cho mỗi anh Trường Thanh thôi à? Chụp cho tôi một kiểu nữa. Rừng này chăm tốt thật. Sơn thủy hữu tình. Cây cối xanh tươi. Đây là khu nhà họ Bạch tôi quy hoạch đấy. Vườn giữ nguyên nét hoang sơ nhất.
Trong hốc cây mục này có đồ. Là linh chi đấy. Anh Trường Thanh, mắt anh tinh thật đấy. Chưa hết đâu. Dưới đám rêu kia cũng có đồ. Thần thật, anh đúng là tôn ngộ không chuyển thế. Thứ tôi còn chẳng biết. Anh nhìn cái là ra ngay. Cảnh Sâm, nằm xuống. Anh Trường Thanh. Hai người đừng hoảng, dựa lưng vào gốc cây, đừng để nó vòng ra sau. Anh Trường Thanh, lại vì chúng tôi. Ơn này tôi nhớ cả đời. Tôi không sao, hai người thế nào? Có bị thương không? Sợ lắm phải không? Anh Trường Thanh, tôi không sao. Hôm nay nếu không có anh, chắc tôi mất mạng ở đây rồi. Người không sao là tốt rồi. Mấy thứ này không được bỏ phí đâu. Nhất là cây linh chi này. Chắc cũng lâu năm rồi. Nhìn dáng vẻ này, không phải loại thường đâu, cụ thể thế nào, phẩm cấp ra sao? Phải mang về kiểm tra kỹ mới biết được. Dáng vẻ này trông không đơn giản chút nào. Tôi cũng không chắc lắm. Anh Trường Thanh, đợi tôi gọi nhị thúc đến. Ông ấy làm nghề thuốc cả đời rồi, là lão làng trong nghề đấy. Cái này. Chà, đúng là vườn dược liệu sinh thái. Dược liệu thu hoạch được, chẳng kém gì dược liệu hoang dã trong rừng. Đỉnh kết lại, mặt bóng như sơn. Đống này ít cũng đáng mấy chục vạn đấy. Nhị Gia Bạch, mấy hôm trước tôi cũng tìm được một khóm thế này. Ông xem giúp tôi với. Tuyết linh chi, là tuyết linh chi hoang dã. Các cậu nhìn vân máu chạy dọc thân này, đỏ rực từ trong ra ngoài. Đây là đã hấp thụ đủ linh khí vách đá, sắp thành tinh rồi. Ngửi mùi này xem. Đắng thanh mà hậu ngọt, chính khí thuần hậu, linh chi thường đứng trước nó chẳng bằng bã thuốc. Tôi làm nghề thuốc cả đời. Cả một đời người đấy. Loại tuyết linh chi này tôi chỉ thấy trong sách. Hôm nay đúng là mở mang tầm mắt. Huyết linh chi đắt đến thế sao? Làm bác hai, tay lão làng thế mà cũng ngẩn cả người. Chú em, huyết linh chi này là vô giá đấy. Không thể đong đếm được, nếu nhất định phải định giá. Cây này bán triệu bạc cũng không lo ấy. Bác hai, chỗ này. Đều là anh Trường Thanh liều mạng hái trong rừng đấy. Tất cả đều nên là của anh Trường Thanh. Anh Trường Thanh. Anh cứu mạng tôi và Cảnh Sâm. Chút đồ này mà anh còn khách sáo. Là coi chúng tôi như người ngoài rồi. Vậy Trường Thanh không khách sáo nữa. Chú em. Linh chi, nhân sâm chỉ là chuyện nhỏ. Nhưng cây huyết linh chi này quan trọng lắm. Nếu chú em muốn bán gấp, tôi chỉ cho đường này. Vài hôm nữa tỉnh có buổi đấu giá. Ở đó, tuyết linh chi mới đạt giá trị cao nhất. Alo, là kết quả phối hợp của Lý Trường An tôi à? Phối hợp thành công thật sao? Bác sĩ, ông không nhầm chứ, cô Bạch. Là Trường An. Có phải Trường An không? Khớp rồi. Kết quả khớp hoàn toàn rồi, tìm được người hiến phù hợp rồi. Tốt quá rồi anh Trường Thanh ơi, em trai anh được cứu rồi. Chú nghe thấy gì chưa? Trường An, em được cứu rồi. Kiếp này, anh cuối cùng cũng giúp em thoát khỏi số phận đó rồi. Thiên Bảo Hành từ bao giờ cho phép loại người rừng này vào đây thế? Chắc là đi nhầm cửa rồi đấy.
Đừng chấp nhặt với hắn làm gì. Nhân sâm Trường Bạch Sơn, giá khởi điểm 3 vạn. Cặp nhung hươu này, giá khởi điểm 2 vạn. Tôi đã bảo mà, hóa ra chỉ đến để góp vui thôi. Mấy món vài vạn mà đã sợ ngây người ra rồi à? Chỉ là mấy món đồ vặt thôi. Trên núi đầy ra đấy. Thưa quý vị, đã đến lúc cho món đồ tâm điểm rồi. Tôi biết có lẽ đã có chút tin tức lọt ra ngoài. Có người còn đặc biệt đến đây vì nó. Món bảo vật này là báu vật trấn giữ thiên bảo hành chúng tôi. Bỏ lỡ tối nay, muốn gặp lại nó. Chẳng biết đến năm nào nữa. Không dài dòng nữa. Xin mời món bảo vật cuối cùng, một cây huyết linh chi hoang dã. Tiên phẩm thế này, trăm năm khó gặp, giá khởi điểm 500.000. Một triệu sáu. Còn ai trả cao hơn không? 1.600.000 lần thứ nhất, 1.600.000 lần thứ hai. 2 triệu. 2 triệu lần thứ nhất, 2 triệu lần thứ hai, chốt giá. Chúc mừng thầy giáo đây. Này, thằng người rừng kia, chen lên sân khấu làm gì? Người ta gọi chủ hàng lên nhận tiền đấy. Bác này hay thật. Bác cũng biết là gọi chủ hàng lên nhận tiền cơ à? Ý là sao? Vẫn chưa hiểu à? Cây huyết linh chi đó, chính là anh Trường Thanh tự tay hái từ vách đá treo leo xuống đấy. Tiếc thật, nếu ở trên kinh thành, huyết linh chi đâu chỉ có giá này. Cô Bạch, cảm ơn cô đã giúp tôi một việc lớn. Giờ kết quả phối hợp của Trường An đã có rồi, tôi phải về xem ngay đây. Sau này có dịp, tôi nhất định sẽ hậu tạ các người. Anh Trường Thanh, sau này cần gì cứ bảo. Với tôi không cần khách sáo thế đâu. 4 tiếng rồi. Sao vẫn chưa ra nhỉ? Anh ngồi nghỉ chút đi. Ông đi lại kiểu gì mà đất lõm cả xuống thế này? Cô y tá ơi, tình hình thế nào rồi? Em trai tôi ấy, nó có sao không cô? Người nhà bình tĩnh nào, ca mổ vẫn đang tiến hành, các bác sĩ đang dốc toàn lực rồi. Trường An. Bác sĩ, em trai tôi sao rồi? Ca mổ rất thành công. Kết quả phối hợp rất tốt. Không có dấu hiệu đào thải. Về nhà chịu khó tẩm bổ vài tháng. Là lại khỏe mạnh như người thường thôi. Thành công rồi. Anh ơi. Được rồi, được rồi. Trường An ơi. Nó không sao nữa rồi, Trường An. Phen này anh em mình giật lại được chú từ tay tử thần rồi. Anh ơi, mình thắng rồi, thắng thật rồi. Anh, em lớn tướng rồi mà, anh cứ đút thế này người ta cười cho. Anh đút thì chú cứ uống đi, từ bé đến giờ, bát cháo nào chẳng là anh đút cho chú. Anh, đợi em khỏe lại. Em cũng theo anh lên núi phụ giúp. Được, đợi chú khỏe hẳn đã. Anh em mình cùng lên núi. Trường An. Làm chị sợ chết khiếp đi được. Thế là tốt rồi. Trường An nhà mình cuối cùng cũng khỏi rồi. Chú ơi, chú khỏi bệnh rồi à? Chú hát cho con nghe được chưa ạ? Được chứ, chú hát cho con nghe. Trường Hà, anh ở trên cao có linh thiêng. Anh thấy không? Trường An bình an rồi. Trường An được cứu rồi. Nhà họ Lý mình cuối cùng cũng qua cơn bĩ cực rồi. Chị dâu, Trường An khỏi rồi. Từ nay cả nhà mình cứ thế mà sống tốt thôi. Anh ơi. Chẳng hiểu sao nữa, sao em thấy sướng thế không biết. Vui quá là vui. Này Trường Thanh, có chuyện lớn rồi, Tôn Ma Tử dẫn người đến chiếm nhà cậu rồi. Hắn còn cầm tờ giấy nợ kia, khăng khăng bảo quả đồi tổ tiên nhà cậu là của hắn.
Tôn Ma Tử, ông dẫn người chiếm nhà tôi làm gì? Định làm gì đấy? Ôi, ông chủ lý về rồi đấy à? Hạn 1 tháng qua lâu rồi nhé. Lời tôi nhắn chắc cậu chưa quên đâu nhỉ? Không trả được nợ thì, tôi đây, chẳng phải đích thân tới tận cửa rồi sao? Nói thế không đúng, cái sân này, quả đồi tổ tiên này, vốn dĩ phải là của tôi, cứ nhìn giấy trắng mực đen đây này. Anh cả Lý Trường Hào của cậu tự tay điểm chỉ đấy. Một tờ giấy nợ 3 vạn đồng. Ông mở miệng là đòi cả quả đồi tổ tiên của tôi à? 3 vạn, huyện Lý à? Đó là 3 vạn của mấy năm trước rồi, lãi mẹ đẻ lãi con, lăn lộn bao năm nay, cả gốc lẫn lãi là 20 vạn. Thằng họ Tôn kia, đó mà gọi là lãi à? Đúng là quân ăn thịt người không nhả xương, đó là nợ quỷ đòi mạng. Năm đó Trường An bệnh nặng, nếu không phải ông mang bộ mặt giả tạo đó, nhét số tiền chết chóc này vào tay cháu tôi, nó có phải gánh món nợ quỷ này không? Anh tôi mà trả được nợ, có phải đi làm ở cái mỏ đó không? Có phải bỏ mạng ở đó không? Chuyện anh cậu, tôi cũng đau lòng lắm. Nhưng anh cậu tự đi mỏ Hắc Long kiếm tiền, sập hầm thì trách tôi sao được? Anh cậu trước khi đi còn bảo đợi trả hết nợ, sẽ về ăn Tết cùng cậu và Trường An. Thế mà anh ta đi biển biệt 3 năm rồi. Cậu Lý à, chuyện cũ chúng ta đừng nhắc lại nữa. Tóm lại chỉ một câu thôi, một là 20 vạn, hai là ngọn núi này, ông tự liệu mà tính. 20 vạn phải không? Tôi trả ông ngay đây, cả gốc lẫn lãi, không thiếu một xu, tôi chuộc lại núi tổ tiên. Tôi không thiếu tiền. Giấy nợ viết rành rành đây. Đến hạn không trả, lấy núi trừ nợ. Lấy tiền hay lấy núi, không đến lượt ông quyết, chủ nợ là tôi đây mới có quyền. Tôi chỉ muốn ngọn núi này. Ông là đồ cướp ngay. Hừ, cướp ngay à? Giấy này có điểm chỉ của anh ông. Có kiện lên công đường tôi vẫn thắng, ông lấy gì đấu với tôi? Ông nghĩ cho kỹ đi. Núi không chạy được, ông cũng chẳng chạy thoát. Tôi cứ ở trong thôn đợi, xem ông giữ núi được bao lâu. Nhị bảo, đi làm việc này cho tôi. Năm xưa anh cả tôi vay tiền điểm chỉ, những kẻ nhúng tay vào việc đó, tra cho rõ từng đứa một cho tôi. Anh, lão già khốn kiếp này quá quất lắm rồi. Để em sang cho lão một trận, đừng, lão nắm giấy nợ trong tay, mình không có lý đâu. Cứng đối cứng là mình thiệt, Trường Thanh, lão Tôn đâu chỉ lừa mỗi nhà cậu. Nhà lão Vương đầu thôn cũng bị lão ép gán cả nhà rồi, quá phụ lưu cuối thôn, của hồi môn tích cóp nửa đời cho con gái, cũng bị lão ép gán sạch sành xanh. Mấy năm nay, bao nhiêu nhà trong thôn mình đều bị món nợ quỷ quái của lão ép đến nghẹt thở. Ai, cho vay nặng lãi hại cả cái thôn này, lão Tôn ma tử này thật là ác độc. Nhị bảo à, cậu có biết không, lão Tôn ma tử có thể lộng hành trong thôn mình, là vì ai cũng nợ lão, từ chối lão. Nhưng nếu không ai nợ lão nữa thì sao? Lão Vương, lúc vay nợ đã giao kèo rồi. Không trả được nợ, gán hết gia sản, đừng có mà chối. Trong hòm này là thuốc cứu mạng bà nhà tôi. Bê gì cũng được, nhưng cái này thì không được. Thuốc cứu mạng, nợ tiền Tôn gia mà không trả, thì mạng ai cũng chẳng đáng giá đâu. Ép chính là ép ông đấy. Tôn gia nói, 3 ngày không trả tiền, thì đánh gãy chân cháu của ông. Lại đi bắt nạt một ông già, thế mà cũng gọi là bản lĩnh à? Mày là thằng nào mà dám xía vào chuyện của tao? Cầm tiền rồi cút ngay. Nợ của bác Vương, tôi trả thay bác ấy. Đưa giấy nợ đây, thế là xong nợ nhé. Từ giờ, đứa nào còn dám động đến bác ấy, thì đừng hòng bước chân ra khỏi cái thôn này. Trường Thanh ơi, cháu cứu mạng hai thân già này rồi. Bà con làng xóm ơi, ai còn đang nợ tiền lãi cắt cổ của thằng Tôn ma tử, Lý Trường Thanh tôi đây, hôm nay sẽ đứng ra gánh hết cho mọi người. Trường Thanh à, nếu cháu thực sự xóa được nợ cho chúng tôi, thì sau này cháu nói gì chúng tôi cũng nghe. Anh, cho ai theo với. Thằng Tôn ma tử bắt nạt chúng ta bao năm nay rồi, cũng đến lúc phải tính sổ với nó thôi. Bà con cứ yên tâm, chúng ta là bà con làng xóm với nhau, tôi không thể khoanh tay đứng nhìn nó làm càn được. Được lắm, Lý Trường Thanh, dám ăn nói ngông cuồng, còn định dùng nắm đấm để trả nợ à? Tôn gia, nếu nó thực sự dùng nắm đấm để trả nợ, thì chúng ta cứ mời rượu không uống, lại muốn uống rượu phạt đấy. Đi gọi ngay hai thằng sát tinh Hắc Sơn, Hắc Báo đến đây cho tao, muốn đấu với Tôn này à? Nó còn non và xanh lắm. Đứng lại, núi này do ta mở, cây này do ta trồng. Muốn đi qua đây,
Phải hỏi xem Hắc gia đây có đồng ý không đã. Chúng mày là cái loại gì? Ở đâu chui ra thế? Chúng mày từ đâu đến? Đây là núi của Tôn gia, giờ do Hắc gia đây cai quản. Tôn gia, lại là thằng Tôn ma tử à? Cái lão khốn nạn đó vẫn chưa chịu buông tha à? Đúng, chính là Tôn ma tử đấy. Biết điều thì tự cút xuống đi. Không thì để lại cả người lẫn xương ở đây. Sao hả thằng nhãi? Muốn cút hay muốn làm mồi cho chó? Nhị bảo, đừng manh động, chúng đông lắm, chúng ta rút thôi. Hai thằng hèn, chạy đi đâu? Thằng danh, mấy cái bẫy thú trên núi dạo trước. Có phải mày tháo sạch của tao không? Dám phá đường làm ăn của tao à? Tao sẽ tính sổ cả gốc lẫn lãi với mày. Anh, chúng đuổi sát rồi. Làm sao đây? Đừng hoảng. Để tao chơi đùa với chúng nó một chút. Mẹ kiếp. Cái rừng quái quỷ này. Có mỗi thế thôi mà cũng đòi đuổi à? Thằng danh con, hôm nay tao không giết mày không xong. Á. Đây gọi là đầm lầy quỷ khóc. Bề mặt cỏ xanh mướt, dưới là bùn lầy. Chuyên nuốt chửng kẻ không biết nhìn đường. Đừng dãy nữa, ai kéo tôi với? Kéo tôi lên mau. Này, anh Huy. Anh đừng kéo tôi. Cả hai cùng chết chùm đấy. Hắc Sơn đã bảo đừng đuổi rồi. Cứ vội vàng, giờ thì hay rồi. Xa bẫy rồi. Liên quan gì đến tôi? Lúc đó chính ông là người hăng nhất tại anh cả đấy. Nhìn kia, hai thằng đó trông như khỉ bùn. Anh ơi, mấy ngày rồi. Anh vẫn ngồi yên được à? Hắc Sơn, Hắc Báo còn có kẻ chống lưng là Hắc Long. Chúng chắc chắn không để yên đâu. Ai bảo không quản. Tôi chỉ đang đợi thời cơ. Nhị bảo, cậu nghĩ xem. Tôn ma tử đang giữ giấy nợ. Hắc Long có thế lực đen trong giới. Còn chúng ta thì chẳng có gì. Nếu cứ đâm đầu vào, chẳng khác nào lấy trứng trọi đá. Vậy anh bảo giờ phải làm sao? Muốn đối đầu với chúng, trước hết phải có 3 điều kiện. Một là tiền. Hai là lòng người. Ba là bằng chứng lật tẩy chúng. Tôi hiểu rồi anh. Anh đang ủ mưu lớn đấy à? Thời cơ đến rồi. Nhị bảo, đi gọi mấy bà con làng xóm thân thiết với mình đi. Sáng mai vào rừng. Trường Thanh này, rừng sâu thế này. Có đồ quý không đấy? Bác yên tâm, cháu đảm bảo không để mọi người về tay không. Ôi! Trời ơi! Trời đất, nhiều sơn hào hải vị quá, già này cả đời chưa từng thấy. Phát tài rồi, nhiều thế này đào đến mỏi cả tay. Mọi người đừng vội, nghe tôi, Thờ Sâm phải lấy cả đất. Đừng làm đứt rễ, nấm tùng nhung phải dùng que gỗ cậy, tay đừng chạm vào mũ nấm, dính mồ hôi là mất giá đấy. Chuyến này, bà con đã dốc hết sức rồi, cứ tính theo công làm, được chia, không thiếu một xu. Trường Thanh này, một ngày hôm nay làm còn thấy chắc dạ hơn mấy năm qua. Trường Thanh, sau này chú đi đâu? Chúng tôi theo đó. Chú bảo hướng đông, chúng tôi đi hướng đông, quyết không đi hướng tây. Tấm lòng của bà con, Lý Trường Thanh tôi ghi nhớ. Lý Trường Thanh, cút ra đây cho tao. Giả chết à? Đập đi, đập mạnh tay vào cho tao. Thằng họ Hắc kia, mày láo vừa thôi. Đập nhà tao thì có bản lĩnh gì? Ô, Lý Trường Thanh không có nhà à? Lại có con chó giữ nhà, mày mới là chó ấy. Đồ đen đúa, đồ chó ghẻ, chỉ biết trút giận lên cái cửa. Còn nói một câu nữa xem, tao đánh cả mày đấy, mày giỏi thì qua đây. Núp sau lưng người khác mà làm bộ làm tịch gì? Gay rồi, đám Hắc Sơn đang đập phá nhà Trường Thanh. Còn vây cả Nhị Bảo nữa. Đám này to gan thật. Đi, mau gọi người đi, gọi cả Trường Thanh nữa. Bà con làng xóm ơi, thằng Hắc Sơn dẫn người đến phá nhà Trường Thanh rồi, cầm đồ đạc đi cứu người thôi. Có giỏi thì nhắm vào tôi đây này. Tôi, Vương Nhị Bảo, hôm nay mà nhíu mày một cái, thì không phải là đàn ông. Được, hôm nay tao san phẳng cái sân này. Cả con chó này nữa. Nghe nói có đám khốn nạn đến nhà Trường Thanh làm loạn à? Đúng là to gan bằng trời. Đã hỏi ý kiến chúng tôi chưa? Đám già nua này, đẩy cái là đổ. Đến đây, động tay vào xem nào. Mày chỉ cần chạm vào tao một cái, tao nằm vạ ở đây không dậy đấy. Cho mày chết với tao, đồ khốn kiếp. Lũ danh con. Ăn no được mấy năm, mà đã lên mặt rồi hả? Có giỏi thì so xem nào. Xem gậy của mày cứng, hay cái mạng già này của tao cứng. Trường Thanh là ân nhân của làng ta. Hôm nay đứa nào động vào nhà nó, thì bước qua sát chúng tôi trước đã.
Cậu chân tay nhanh nhẹn, mau vào núi tìm, bảo Trường Thanh là đám lưu manh đập phá nhà cửa hết rồi. Này! Anh Hắc, hay mình về trước đi. Lỡ mấy lão già này làm liều, xảy ra án mạng thì khổ, lúc đó thì chẳng được gì đâu. Bà con làng xóm, mọi người làm gì thế này? Các người muốn làm gì? Không tìm được tôi, liền tìm đến tận nhà à, Lý Trường Thanh. Mày cũng chỉ có thế thôi. Chỉ biết trốn sau lưng mấy kẻ già yếu. Mày trốn được nhất thời, chứ không trốn được cả đời đâu. Đợi đại ca Hắc Long của tao đến, xem mày tính sao. Hắc Long à, tốt. Tôi cũng đang muốn gặp hắn đây, về bảo với hắn, mấy món nợ đó, Lý Trường Thanh tôi sớm muộn cũng tính sổ từng món. Bớt làm bộ đi. Thằng nhà quê như mày thì tính toán cái gì, cứ đợi đại ca tao đến đi. Cả cái Bạch Sa Đồn này đều phải nhường đường cho hắn. Nhường đường à, ở Bạch Sa Đồn này, cái tên Hắc Long chẳng có nghĩa lý gì đâu, hắn mà dám đến. Tôi sẽ cho hắn biết tay. Tình nghĩa của bà con làng xóm, Lý Trường Thanh tôi hôm nay xin ghi lòng tạc dạ. Anh, em hiểu rồi. Đây là lòng dân mà anh vẫn nói sao? Lý Trường Thanh, cút ra đây. Sao lại là hai đứa bay, hai con chó ghẻ, đuổi mãi không đi, đuổi à, hừ. Ông đây lần trước không thèm chấp bọn mày, hôm nay thì khác rồi. Anh Long nhà tao có lệnh, muốn gặp Lý Trường Thanh. Đây là nể mặt lắm đấy. Biết điều thì bảo nó cút ra ngay. Đi theo bọn tao một chuyến. Hắc Long muốn gặp tôi, không sai, đích danh đấy. Được, tôi cũng đang muốn gặp các người đây. Anh cứ ở nhà chờ đi. Tôi đến ngay đây. Anh, đó là tiệc hồng môn đấy. Anh đi một mình nguy hiểm lắm. Yên tâm, nếu nó muốn động đến tôi, chẳng cần phải sai người đến mời đâu. Đây là kẻ làm hai đàn em của ta bẽ mặt sao? Lý Trường Thanh, tuổi trẻ tài cao đấy. Ông chủ Hắc, ngưỡng mộ đã lâu. Uống chén trà đi, người trẻ tuổi. Đừng nóng nảy quá. Chuyện cậu tranh giành ngọn núi tổ với Tôn Ma Tử, tôi nghe cả rồi. Thế này đi, cậu nhường núi đó cho Tôn Ma Tử. Tôi, Hắc Long, sẽ bù cho cậu một khoản, đủ cho cậu ăn sung mặc sướng cả đời. Ông chủ Hắc hào phóng thật đấy. Nhưng ngọn núi đó là mạng sống của anh tôi. Thứ đổi bằng mạng sống, không bán. Anh trai cậu hình như gặp nạn ở mỏ của tôi nhỉ? Chật, đáng tiếc thật. Phải, mỏ của ông nuốt chửng không ít mạng người. Cả cái nghề buôn gia thú của ông nữa, hình như cũng dính dáng đến đám người trong núi nhỉ? Cậu trẻ, ăn nói cho cẩn thận. Không bằng không chứng đấy. Ông chủ Hắc, người thẳng thắn không nói vòng vo. Mấy chuyện mờ ám của ông tôi đều rõ. Lý Trường Thanh, tôi nể cậu là trang nam tử. Mới ngồi xuống tử tế với cậu đấy. Nhưng nếu cậu không biết điều, thì đừng trách tôi chặn đường sống của cậu, phá nát ngọn núi của cậu, với tôi dễ như trở bàn tay. Ông chủ Hắc, tôi nể ông là kẻ có máu mặt ở vùng này. Nhưng ông đừng quên, những chuyện tôi vạch trần hôm nay, nếu ngày nào đó lộ ra ngoài, cái mỏ, cái nghề của ông còn giữ nổi không? Chỉ bằng một thằng nhà quê như cậu mà đòi đấu với tôi, có đấu được hay không? Ông chủ Hắc, cứ chờ xem. Đi điều tra rõ gốc gác thằng nhãi này cho tao. Anh không sao chứ? Tim em muốn nhảy ra ngoài rồi. Hỏng rồi, thế lực của Hắc Long còn mạnh hơn tôi tưởng. Từ mỏ, buôn bán đến quan hệ bên trên đều chẳng chịt cả. Thế lực lớn như vậy, chúng ta đấu lại được không anh? Hắn có chỗ dựa của hắn, tôi cũng có bài của tôi. Về thôi, gọi cho ông Mã và nhà họ Bạch. Cảnh Sâm à, tôi là Lý Trường Thanh đây. Có việc này phải nhờ cậu giúp một tay. Anh Trường Thanh, việc của anh là việc của tôi. Chuyện là ở đây có tên địa đầu xà tên Hắc Long. Hắn muốn chiếm núi tổ tiên nhà tôi. Hơn nữa, anh cả tôi năm xưa cũng chết tại cái mỏ đen của hắn. Thứ coi mạng người như cỏ rác như Hắc Long, mà cũng dám đụng đến nhà ân nhân tôi sao? Anh cứ yên tâm. Tôi sẽ nói với bố tôi ngay, ông ấy đang ở tỉnh, chuyên trị mấy loại tiểu nhân không ra gì này.
Ông Mã, tôi là Trường Thanh đây. Chú Trường Thanh, hiếm khi thấy chú gọi, lại đào được món gì ngon à, lần này không phải hàng hóa. Ông Mã, ông ngần biết rộng trong giới. Ông có nghe danh Hắc Long bao giờ chưa? Hắc Long, ai trong giới mà không biết cái tên phá đám đó? Nó làm sao, đắc tội với chú à? Hắn muốn cướp núi tổ tiên của tôi, còn nợ tôi mạng của anh cả tôi nữa, thằng khốn Hắc Long đó. Dám đụng đến cả anh em tôi, ông đợi xem, mấy cái trò làm ăn mờ ám của hắn, chẳng phải đều nằm trong tầm mắt người ta sao, ngay dưới mắt mấy vị đại ca, để tôi nhắn một câu, cho hắn tự biết thân biết phận, vậy thì nhờ cả vào ông Mã. Anh Long, điều tra rõ rồi, thằng Lý Trường Thanh đó chỉ là kẻ đi rừng, đồ nhà quê thôi, chẳng có chống lưng gì cả, không có chống lưng thì dễ xử. Hắc Sơn, dẫn người đi. Tối nay san phẳng cái núi tổ tiên nhà nó đi. Ôi, Bạch Tổng, sao ngài lại đích thân gọi cho tôi thế này? Lý Trường Thanh là ân nhân nhà họ Bạch ngài sao? Chuyện này, tôi thật sự không biết. Ông Mã, ông cũng vì chuyện này mà đến à? Phải, đúng vậy, tôi có mắt mà không thấy Thái Sơn, cái núi đó, tôi không dám đụng vào đâu, tuyệt đối không dám. Anh Long, sao thế? Chẳng phải chỉ là thằng nhà quê thôi sao, nhà quê mà trên có nhà họ Bạch chống lưng. Dưới có Mã Phú Quý coi là anh em. Người như thế mà chúng ta đụng vào được à? Hừ. Núi tổ, không đứa nào được đụng vào. Tất cả liệu hồn mà thu đuôi lại. Anh biết không? Nhà họ Bạch với ông chủ Mã ép từ hai phía, thằng Hắc Long như con chó dại, nằm bẹp ngay tại chỗ. Anh, Hắc Long nó đã sợ đến thế rồi. Sao anh vẫn chưa vui? Nó sợ nhà họ Bạch với ông chủ Mã, chứ không phải sợ tôi. Càng không phải thật lòng muốn dừng tay, huống hồ, cái mạng nó nợ anh cả tôi. Món nợ này còn chưa tính sổ đâu. Đi nhanh lên. Anh, chạy gãy cả chân rồi đây. Người gọi đủ cả rồi, chỉ đợi anh lên tiếng. Nhị bảo, chỉ hai anh em mình không giữ nổi núi này đâu. Càng không rảnh tay mà điều tra cái chết của anh cả. Phải gom cả làng thành một đội. Núi có người canh, đêm có người giữ, tôi mới rảnh tay tính sổ món nợ kia. Anh, tôi hiểu rồi. Việc này phải làm được. Đi, sang nói chuyện tử tế với bà con làng xóm. Bà con làng xóm ơi, từ nay tôi muốn lập một đội đi rừng. Làm ăn đàng hoàng, cùng lên núi, cùng kiếm tiền, cùng giữ lấy núi này. Tiền kiếm được chia theo công theo cổ phần. Tôi không để ai thiệt thòi đâu. Trường Thanh, cậu bảo sao tôi làm vậy? Đúng đấy, ai muốn cùng Lý Trường Thanh tôi làm thì đăng ký ngay hôm nay. Được, người đầu tiên là tôi đây. Lý Trường An, sao em lại về đây? Anh, em ở tỉnh ngày nào cũng nhớ anh. Nghe nhị bảo nói anh ở đây bận tối mắt tối mũi, em sao ngồi yên được nữa. Thân thể em mới vừa bình phục. Sao không nhắn tin để anh đi đón? Em muốn tạo bất ngờ cho anh mà. Bác sĩ cho phép rồi, em xuất viện rồi, anh đừng coi em là bệnh nhân nữa. Được, thằng bé đã cứng cáp hơn rồi. Anh, năm này anh đi đâu em theo đó. Anh em mình cùng làm. Kia chẳng phải bác Quảng Khôn sao? Bác Quảng Khôn, ở đây ạ. Bác Quảng Khôn, sao bác lại tới đây? Mời bác vào nhà, hai vị này là Trường Thanh. Đây là hai đứa cháu không nên thân của bác. Không biết phép tắc gì, mau chào người ta rồi giới thiệu đi. Anh Trường Thanh, em tên Đại Bằng. Em là Tiểu Bằng. Anh Trường Thanh, ngưỡng mộ đã lâu. Hai cậu thanh niên trông thật thà đấy. Bác Quảng Khôn, lâu rồi không gặp bác. Bác vẫn khỏe mạnh cả chứ à? À, Trường Thanh này. Bác cũng vì đường cùng mới phải mặt dày đến nhờ cháu. Xưởng nhỏ của bác phá sản rồi. Hai đứa cháu cũng mất việc theo. Nghe nói cháu đang tuyển người đi rừng tìm sâm. Liệu có thể cho hai đứa nó một chân làm cùng không? Bác nói thế là khách sáo với cháu rồi. Năm xưa nhà cháu gặp nạn, chính bác đã mang lương thực, tiền bạc đến cứu giúp. Ơn này Trường Thanh chưa bao giờ quên. Đại Bằng, Tiểu Bằng, hai cậu ở lại, từ nay là người của đội ta rồi. Anh, người đủ cả rồi. Sao anh vẫn cứ ủ rũ thế? Nhị bảo, chú nghĩ thêm. Trong đội này, người thực sự hiểu nghề đi rừng, có thể dẫn đội vào rừng sâu chỉ có mình tôi.
Chú mà cứ theo tôi mãi thì làm sao tự đứng vững được. Dẫn một đội vẫn còn non tay lắm. Nếu tôi cứ bám lấy trên núi, thì lấy đâu ra thời gian lo việc của anh cả tôi. Anh, tôi hiểu rồi. Anh muốn tìm người đủ sức làm đội trưởng dẫn đội, đúng không? Đúng thế, việc này ấy à? Hỏi cha tôi là chuẩn nhất. Cha tôi chẳng có tài cán gì khác, chỉ thích ngồi lì trong thôn, nghe người ta tán gẫu chuyện xưa nay khắp vùng. Nhà ai có mấy con bò ông ấy nắm rõ như lòng bàn tay. Ơ kìa, nhắc đến cha cậu làm gì? Bác ơi, cháu đang lo đây, đội đang thiếu người dẫn đầu dày dạn kinh nghiệm, bác phải giúp cháu tính toán xem sao, người dẫn đội đi rừng ấy à? Khắp vùng này nếu nói số 1 thì phải kể đến Mạc Thường Sơn ở thôn bên, người ta gọi là lão Mạc, lão làng mấy chục năm trong nghề, không ai sánh bằng. Ai, đáng tiếc thay. Phá sản sạch sành xanh, nợ nần chồng chất. Giờ đang phải chịu nhục dưới tay kẻ chủ thầu khắc nghiệt. Cha à, tình cảnh thế này rồi. Cha còn lau chùi mấy thứ đó làm gì? Tiền công của cha bao giờ họ mới trả? Đồ nghề không được phép bỏ bê. Đây là cái nghiệp nuôi sống tôi đấy. Nhớ ngày xưa cái danh mạc bán sơn của cha. Khắp trăm dặm ai mà chẳng nể phục. Sâm 4 lá quý hiếm cha cũng từng tìm được. Sao giờ lại ra nông nỗi làm trâu làm ngựa cho người ta? Lại còn bị quỵt cả tiền công. Nhắc chuyện cũ làm gì? Năm đó nếu không phải tên chủ ác ôn kia cuỗm hàng bỏ trốn, tôi, Mạc Thường Sơn, có thể tán ra bại sản, nợ nần chồng chất. Nhưng mắt tôi, nghề của tôi vẫn còn. Có ngày tôi sẽ làm lại từ đầu. Làm lại từ đầu ư? Đâu có dễ dàng gì. Nhà mình trắng tay rồi. Không sắm nổi đồ nghề, chẳng thuê nổi người làm. Bố cũng có tuổi rồi. Sao vào rừng sâu một mình được? Bố sao không biết chứ? Nhưng bỏ nghề thế này, bố không cam tâm. Ông Mạc có nhà không? Ôi, bác đây à, mời bác vào chơi. Ông Mạc, hôm nay tôi đến muốn giới thiệu người này. Giới thiệu ai thế? Lý Trường Thanh, người giỏi ở Bạch Sa Đồn. Chào sư phụ Mạc, ngưỡng mộ đã lâu. Hừ, tìm tôi có việc gì? Thưa thật với ông, tôi mới lập đội tìm Sâm, muốn mời ông về làm chủ đội, ông đi không? Sư phụ Mạc, tôi thành tâm đến mời ông. Đội này không có người lão luyện như ông trấn giữ, thì không gánh nổi đâu. Cháu nghe bác nói này. Cháu còn non nớt lắm, chưa hiểu sự đời đâu. Nghề tìm Sâm này hiểm nguy lắm. Cậu không làm nổi đâu. Bỏ ý định đó đi. Lo việc của cậu đi. Anh Nhị bảo, tôi thấy không cần phí sức. Ông già này chảnh quá. Anh Trường Thanh mình đâu có kém gì ông ta. Chuẩn đấy. Anh cậu chỉ đâu là chúng đó, cần ông già cổ hủ này làm gì? Bác Mạc, nói suông không ai tin. Tôi cũng không muốn nói nhiều. Hay là mình cá cược đi? Cược gì? Cược đi tìm Sâm. Tôi thắng, bác phải đi cùng tôi. Tôi thua, nợ của bác tôi trả hết. Nghe đây. Trước khi mặt trời lặn phải về, cân lên, ai nhiều Sâm tốt hơn thì thắng. Lần này vào rừng phải mở to mắt ra. Học cho kỹ vào. Sau này đội tìm Sâm này, còn phải nhờ các cậu gánh vác. Anh Thanh, làm sao biết chỗ nào có Sâm? Nhìn tán lá đỏ. Dưới gốc tùng, đoạn hoặc chỗ ẩm ướt. Phải chú ý kỹ, thấy Sâm đừng chạm vào vội. Hô, bổng chùy, rồi đào cả đất lên. Nhớ kỹ, đừng làm hỏng rễ. Trời đất ơi! Cả vạt Sâm lớn thế này, cứ đào theo lời tôi. Cẩn thận chút. Anh, có chỗ Sâm này rồi. Phen này mình thắng chắc. Khó đẻ rồi. Ngôi thai bị kẹt rồi. Mẹ con đều nguy hiểm tính mạng. Anh, giờ làm sao đây? Hai mạng người đấy anh ơi. Đừng đứng ngây ra đó, lại đây giúp một tay. Đừng sợ, thuận theo nó đi, dặn mạnh vào. Ra rồi, ra rồi. Gai rồi đại bằng ơi, mau lấy cỏ cầm máu trong túi tôi ra đây.
Trời tối rồi. Trận này rốt cuộc Mạc Thường Sơn thắng nửa cân. Này cậu, đi rừng là nghề cần kỹ thuật, cũng là nghề cần vận may. Dù có kinh nghiệm đến mấy cũng chẳng dám khoác lác. Nhớ lấy lời cá cược của chúng ta, coi như cho cậu một bài học. Mạc ông chủ, ông không thể cứ thế mà đi. Anh Trường Thanh không hề thua ông về bản lĩnh. Anh ấy vì cứu 2 mạng người nên mới lỡ thời gian. Đại Bằng, thôi đi. Chúng tôi thua thì chịu. Sao phải thế, ông chủ Mạc chẳng qua hơn chúng ta nửa phần thôi mà, nếu mà... Thôi, chuyện qua rồi. Anh, rõ ràng mình thua vì cứu con vật mà. Anh định trả nợ thay lão già đó thật à? Nhị bảo, đã cá cược thì phải chịu thua. Lão già đó thắng cũng chẳng vẻ vang gì. Vẻ vang hay không là việc của lão. Giữ chữ tín là việc của tôi. Lý Trường Thanh có nhà không? Bác Mạc, bác tới à? Mời bác vào nhà. Tôi đến nói chuyện cá cược hôm trước. Bác Mạc tới đây à? Hôm qua tôi thua rồi. Theo như giao kèo, đây là tiền trả nợ thay bác. Cậu coi chuyện cá cược đó là thật à? Giấy trắng mực đen rành ra đó. Lý Trường Thanh tôi sống đường hoàng, thua thì phải chịu. Anh Trường Thanh ơi, mọi người nhìn kìa, là con hươu đó. Hươu rừng đấy. Sao nó lại tự tìm đến tận đây? Chính là nó, là con hươu mẹ anh Trường Thanh đỡ đẻ cứu hôm qua. Con hươu con này chính là do anh Trường Thanh đỡ đẻ. Vì cứu mạng 2 con vật, mà thà chịu thua cuộc. Thua rồi mà vẫn giữ lời hứa. Con vật này có linh tính thật. Hình như nó muốn dẫn anh đi đâu đó. Nó đến để trả ơn đấy. Đi, theo nó xem sao. Để tôi xem cậu có bản lĩnh thật không? Hay chỉ là gặp may? Tôi đi rừng cả đời rồi, mà chẳng biết còn chỗ này. Đây là nhung hươu dụng từ mấy năm trước. Đồ quý hiếm đấy. Đi thôi, nó đang bảo mình theo đấy. Nhặt đi, nhung hươu chúng dụng ở đây cả đấy. Cũng là để cảm ơn chuyện hôm qua, nhưng đừng đụng vào con vật. Gieo nhân thiện, mới gặt quả lành. Trời đất có đức lớn. Vạn vật đều có linh tính. Anh đối tốt với nó cũng sẽ nhớ anh. Anh cứu 2 mạng sống hôm qua. Hôm nay nó mang đến món nợ ân tình không trả hết. Này, tôi đi rừng mấy chục năm rồi. Gặp bao nhiêu người tài. Cậu cũng thú vị đấy. Vì 2 con vật mà bỏ cả mối làm ăn. Thật đáng nể. Thôi bỏ đi. Cái vị trí đầu tàu này, tôi tạm ngồi vậy. Nhưng nói trước cho rõ, trận hôm qua vẫn là tôi thắng. Chuyện đã rồi, ai cũng không chối được. Tôi làm cùng cậu là vì nể cậu đấy. Chứ không phải tôi thua cậu, nợ đó tôi tự trả. Không nợ ân tình cậu, được bác Mạc chịu xuất sơn. Là phúc lớn của đội ta. Bác Mạc về đội rồi. Đội ta cuối cùng cũng có người dẫn dắt. Từ hôm nay, việc lên núi giao hết cho bác Mạc. Được, Trường Thanh, cậu đã tin tưởng tôi, thì tôi nhận việc này. Đi rừng là việc tỉ mỉ. Tôi sẽ trông chừng đám nhỏ này. Đảm bảo không để mọi người phí công. Anh, thế còn anh? Sau này anh không lên núi cùng bọn em à? Tôi có việc quan trọng cần đi làm. Dạo này đào được không ít hàng. Nhưng các cậu tính chưa? Bán lẻ tẻ thế này, ta lỗ bao nhiêu rồi? Anh nói đúng trọng tâm rồi. Hàng tốt của mình toàn nằm trong tay bọn con buôn. Chúng muốn ép giá thế nào chẳng được. Mình chẳng có quyền lên tiếng.
Bục mặt ra làm, chỉ kiếm được mấy đồng bạc lẻ. Bọn trung gian nó hớt tay trên hết rồi. Thế nên chỉ biết đào thôi chưa đủ. Phải biến chỗ hàng trên núi này thành một công việc làm ăn tử tế. Thu gom tập trung, bán tập trung. Phải có thương hiệu riêng của mình. Bán thẳng cho các hiệu thuốc lớn. Làm ăn lâu dài mới là kế sách bền. Thầy Mạc, lần đầu thầy dẫn đội. Tôi chỉ thấy chỗ này, dốc tuyệt sản. Dốc tuyệt sản. Người đi rừng xưa có câu về dốc này. Dốc tuyệt sản, đào gãy cuốc chẳng thấy gì. Nhưng cậu đã chọn chỗ này. Ắt có lý do của cậu. Thầy Mạc tin tôi đi. Đến nơi là biết ngay, được rồi, hôm nay thế thôi, mọi người giải tán đi làm việc đi. Anh, em cứ thấy anh chưa nói hết. Chú nói đúng. Có chuyện lúc nãy đông người. Anh không tiện nói. Mỏ Hắc Long nợ anh cả mình một mạng. Chuyện này anh để trong lòng lâu quá rồi. Anh, cho em theo với. Anh cả cũng là anh của em, mối thù này em cũng phải báo. Anh hiểu lòng chú, nhưng giờ việc quan trọng nhất không phải chuyện này. Mà là theo thầy Mạc, học cho chắc nghề đi rừng. Sau này mọi việc phải trông cậy vào chú và Nhị Bảo. Nghề ngỗng chưa thạo. Anh sao yên tâm được? Anh. Em nghe anh. Em nhất định sẽ học nghề cho giỏi. Không để anh phải mất mặt. Nhị Bảo, chú cũng vậy. Theo sát thầy Mạc vào, học lấy cái nghề cho tử tế, anh yên tâm. Món nợ máu của anh cả, tôi không quên đâu. Lạ thật. Tôi đi rừng cả đời rồi. Chỗ này làm gì có nhân sâm. Sao anh lại chọn cái chỗ khỉ ho cò gáy này? Chủ đã chỉ, ắt có lý do của ông ấy. Tất cả tập trung vào. Nhìn đất mà đoán. Đất tơi, cỏ sẫm màu. Dưới đó dễ có đồ quý lắm, tìm cho kỹ vào. Thầy Mục ơi, thầy mau lại đây xem. Sâm mọc thành cả vạt rồi. Cái dốc cằn cỗi này, đào gãy cả cuốc mà chẳng thấy gì, sao lại giấu được cả vạt sâm lớn thế này? Thầy Mục, theo giá tỉnh thì, chỗ sâm này ít cũng phải cả triệu bạc. Thế này thì được bao nhiêu củ nhỉ? Đừng có làm ẩu đấy. Đào cả đất, lấy dây đỏ buộc lại. Không được làm đứt một sợi rễ nào. Đây là vàng dòng chủ nhà chỉ cho ta đấy. Tôi, Mạc Thường Sơn, tự phụ cả đời. Hôm nay đôi mắt giả này phải chịu thua người ta rồi. Chà, thằng bé Trường Thanh này giỏi thật. Theo chủ nhà này mà học hỏi cho kỹ. Không thiệt cho các cậu đâu. Làm cho cẩn thận vào. Chuyển chỗ vàng này về cho an toàn. Sau này cứ theo lời chủ nhà. Thu gom tập trung, bán tập trung. Anh Lý. Hàng đúng là loại thượng hạng. Cái này tôi công nhận. Quầy hàng nhà họ Bạch, toàn là mối lớn ký hợp đồng cung ứng dài hạn. Cô Bạch là một chuyện. Nhưng các cậu chỉ là đám dân lẻ trong thôn. Nay đào được, mai lại đứt bữa, tôi lấy gì mà ăn nói với xưởng đây? Giám đốc Vương. Ông cần nhất là sự ổn định. Phải, tôi cần sự ổn định. Anh Lý, tôi nói trước lời khó nghe. Đừng tưởng có quan hệ với cô Bạch, mà muốn làm ăn thế nào thì làm. Tôi không tính toán chuyện tình cảm của hai người, mà là hàng của Bạch Thị có bị đứt quãng hay không. Ông nói phải. Đổi lại là tôi cũng hỏi thế. Giám đốc Tiền, ông yên tâm. Tôi đến đây không phải để dưa hơi. Hợp tác với trường Hòa Sơn Chân chúng tôi, Bạch Thị không thiệt đâu. Việc đầu tiên, dân lẻ các anh này có mai không? Đơn hàng lớn cần phải có hàng quanh năm. Anh lấy gì đảm bảo? Về tôi sẽ lập hợp tác xã cùng tiêu, cả thôn cùng góp vốn, lập đội đi rừng khai thác quanh năm. Luân phiên nhau, không dựa vào một mình tôi. Chuyện này nhà họ Bạch coi là quý.
Hợp tác xã đi vào hoạt động, số hàng trước tôi sẽ lo liệu. Thế còn chất lượng? Hàng rừng không như hàng nuôi, mỗi đợt một khác. Tôi ăn nói sao với công thức của xưởng đây? Nhập kho phải qua 3 cửa ải, phân loại, lưu mẫu từng khâu. Mỗi đợt hàng, nhà họ Bạch cứ cử người đến kiểm tra, hàng lỗi tôi xin nhận lại. Sâm trồng trong vườn ấy mà, chỉ được cái to xác, trông thì mọng nước, nhưng đất chưa đủ độ. Chẳng có được cái khí chất của rừng già. Thiếu địa khí, sâm chẳng có lực. Viên thuốc quế chi thanh phế định xuyễn kia, chủ vị phải là sâm rừng trên 30 năm. Chuyện này lừa được người ngoài. Chứ sao qua mắt được bác, nhãn lực của quản lý Vương. Nhị gia nhà tôi đã đích thân kiểm chứng, nhãn lực của nhị gia, bác tin được mà. Dẫu hàng tốt thật, nhưng nhỡ đâu đứt hàng, lỡ đơn của xưởng, trách nhiệm này. Đền sao cho xuể, tôi xin tự bỏ tiền túi đền, quản lý à? Tôi dám lấy uy tín nhà họ Bạch bảo đảm cho trường Hà Sơn Chân, bảo đảm trong một quý. Tôi dùng 3 tháng này, để bác xóa bỏ 3 chữ, thử xem. Vốn định ký thẳng đơn dài hạn cho cậu rồi. Quản lý tiền cẩn trọng quá. Thôi, cứ để cậu gửi 3 tháng đã, để anh chịu thiệt rồi, không thiệt đâu. Đổi lại là tôi cũng chẳng dám lấy đơn hàng 3 năm ra đánh cược với người chưa từng gặp. 3 tháng này tôi sẽ cung ứng hàng ổn định. Đơn hàng dài hạn sẽ tự tìm đến thôi. Vậy tôi thêm một điều này, Bạch Thị ứng trước một khoản tiền cọc, giúp anh dựng xong hợp tác xã trước đã. Anh cứ lo làm tốt 3 tháng này đi. Còn lại tôi gánh cho, cô Bạch. Cô vì tôi mà lo liệu đến mức này. Đây là tôi trả ơn anh cứu mạng em trai tôi thôi. Anh đừng nghĩ nhiều. 3 tháng này, tôi thay trường Hà Sơn Chân, cũng là để giữ thể diện cho ân tình này. Anh về rồi đấy à? Bên Bạch Thị bàn bạc thuận lợi không anh? Thuận lợi, hợp đồng cung ứng với Bạch Thị đấy. Nhưng anh nói trước lời khó nghe này. 3 tháng đầu là thử thách. Thể hiện tốt, thì đơn hàng 3 năm mới về tay chúng ta. Chuyện nhỏ, anh em mình cùng làm cho lớn mạnh. Rồi cùng nhau thành công. Dù có lấy được đơn hàng của nhà họ Bạch hay không, đội leo núi của chúng ta đều phải hình thành một hệ thống quy củ. Thế nên tôi về làng còn một việc quan trọng cần thông báo. Lập hợp tác xã. Trường Thanh, hợp tác xã là làm gì thế? Thu mua tập trung, chế biến tập trung, bán tập trung, bà con góp vốn làm xã viên. Đào được gì, xã thu mua hết, cuối năm chia lãi theo cổ phần. Hợp tác xã này sắp khởi công rồi. Mọi người về chuẩn bị sẵn nhân lực, công cụ đi. Đến lúc đó tới giúp xã một tay. Góp sức là tốt rồi. Bác Mạc. Nhị Bảo, chú Quảng Khôn. Tối nay mấy người qua nhà tôi một chuyến. Anh chỉ giữ lại cốt cán thôi à? Mấy người này định mở tiệc riêng à? Chia phần lớn à? Chia phần lớn cái gì? Tôi giữ các anh lại, là có chuyện muốn nói với mấy người. Sau này lên núi, có cái thói xấu phải bỏ. Không được thấy của quý là đào sạch nữa, đào tận gốc chốc tận rễ là không được. Anh Thanh, chúng ta vừa ký đơn hàng với nhà họ Bạch xong. Không tranh thủ đào thì lấy gì mà cung cấp? Đào nhiều thì năm nay đủ rồi. Thế năm sau thì sao? Núi bị đào rỗng rồi, chúng ta sau này húp cháo à? 3 quy tắc. Thứ nhất, chỉ đào cây lớn, cây nhỏ, cây non, cây độc đinh phải trừ lại. Để cho nó lớn. Thứ hai, tôi sẽ chia núi thành từng khu. Khai thác khu nào, chăm sóc khu đó, làm xoay vòng. Thứ ba, cũng là quan trọng nhất. Không ai được đặt bẫy trên núi, không được đốt rừng làm hại cây cối. Ai dám phá rừng, là đập bát cơm của cả thôn mình đấy. Đào lớn, giữ nhỏ, để giống. Giữ rừng, dưỡng núi. Đó là quy tắc cha ông để lại. Tôi đi rừng cả đời rồi. Mấy ông chủ cũ chỉ muốn đào trụi cả núi. Đào tận gốc, chốc tận rễ.
Tôi nhìn mà xót xa, đau trong lòng, mà chẳng dám hé răng. Trước đây toàn theo mấy kẻ chỉ biết tiền. Hôm nay, cuối cùng cũng gặp được anh, người biết giữ rừng. Tôi cũng tán thành. Cả chúng tôi nữa. Này, còn tôi nữa. Anh đã nghĩ ra tên hợp tác xã mình chưa? Lấy tên anh cả đi. Sau này dù bình yên hay sóng gió, đều có anh cả che chở. Ông Tôn, ông xem, Thiên Lý Trường Thanh vừa về làng đã bày vẽ đủ thứ. Nào là hợp tác xã, nào là đặt ra quy củ, trông cũng ra dáng phết, đúng là ra dáng thật, nhưng cây cao quá ắt bị gió quật. Giấy nợ của tổ tiên nó vẫn nằm trong tay ông mà. Thằng Lý Trường Thanh kia dù có tài cán đến mấy, cũng không thoát khỏi lòng bàn tay ông đâu. Anh Trường Thanh, người bận rộn như anh cuối cùng cũng rảnh rồi. Tôi đã bảo từ lâu là phải mời anh chén rượu rồi. Không say không về, Cảnh Sâm, anh Trường Thanh vừa đi đường xa về. Để anh ấy nghỉ ngơi chút đi. Nghỉ ngơi cái gì chứ, anh Trường Thanh khỏe lắm. Hơn nữa, đàn ông ai lại nói không được. Anh bảo có phải không, anh Trường Thanh? Được. Tối nay tôi với cậu so tử lượng. Anh Trường Thanh, anh cẩn thận, anh tôi uống vào là không biết trời đất gì đâu. Anh Trường Thanh. Để lần sau nhé, chúng ta tiếp tục nào. Không say không về. Đã tử lượng kém còn cố tỏ ra mình ổn, tôi đưa anh ấy về trước đây, chị trông chừng giúp nhé. Anh Trường Thanh. Thực ra gần đây tôi cũng có chuyện phiền lòng. Ông bảo cha tôi, cái lão già ấy, dạo trước cứ bắt tôi cưới hỏi ở kinh thành. Thế thì tốt quá còn gì, tốt cái nỗi gì, tôi Bạch Thanh Thiển không đời nào chịu. Thời đại nào rồi? Còn môn đăng hộ đối gì nữa, cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy, giờ người ta trộm tự do yêu đương, tôi nhìn người chuẩn lắm. Tôi, Thanh Thiển, đã lấy là phải lấy người có bản lĩnh, người đáng tin cậy. Mấy gã công tử bột đó tôi chẳng coi ra gì, dù có bày ra núi vàng núi bạc tôi cũng chẳng thèm. Trường Thanh, kẻ sống sót ở mỏ Hắc Long chịu khai rồi. Gửi địa chỉ cho tôi tới ngay. Đừng đi, rượu còn chưa uống xong mà. Để lần sau tôi uống với cô. Anh Trường Thanh. Giống quá. Cặp mày mắt này của anh y hệt anh ấy. Ông chủ Mã, vị lão nhân gia này là, phải rồi. Vị bác đây năm xưa cũng ở mỏ Hắc Long. Vụ sập hầm giếng số 3 đã chôn vùi đứa con độc nhất của bác ấy. Mấy năm nay ngày nào tôi cũng lại trước bài vị anh trai anh. Là đứa con không ra gì của tôi làm liên lụy anh phải bỏ mạng. Oan uổng quá. Bác ơi, chuyện năm xưa. Hắc Long tự khoanh vùng riêng, cái mỏ lậu không giấy tờ. Biết rõ mỏ từng sập, không trụ nổi. Vì tham đào thêm ít quặng mà ép người vào chỗ chết. Anh trai cậu hồi đó đang cần tiền gấp. Nghe bảo tiền công ở đó cao, thế là bị dụ dỗ vào làm. Kết quả mỏ sập thật. 7 mạng người bị chôn sống dưới đó. Anh cậu vốn đã bỏ ra được rồi. Nghe dưới đó có người kêu cứu. Lại quay ngược trở lại. Lần đó, anh ấy không bao giờ lên được nữa. Cái thẻ bài này là tôi từng xẻng bới ra từ cửa hầm sập. Tôi thờ phụng suốt 3 năm nay. Hay cho cái danh, tự ý bỏ việc. Anh tôi chết vì cứu người. Vậy mà bị gán cho cái danh kẻ đào ngũ. Đây là tên chị dâu tôi. Chị ấy chưa bao giờ ký vào đây, là bọn chúng thuê người ký thay. Cầm tờ giấy này là coi như xóa sổ một mạng người. Một xu cũng không trả, còn cấm gia đình nhắc lại, xử lý sạch sẽ. Ai dám hé răng nửa lời. Thằng Hắc Ca bắt cả nhà người đó gánh chịu. Đồ trời đánh, Hắc Long lại làm bao chuyện thất đức đến thế.
Trong phòng kia là ai thế? Muộn thế này sao không đi làm? Cứ giúp trong nhà làm cái trò gì mờ ám đấy. Ông nhà tôi lên cơn ho. Dậy uống hớp nước nóng. Tôi tắt đèn đi ngủ ngay đây. Mau cất đồ đi. Đi lối cửa sổ sau, đừng để hai thằng sát tinh kia nhìn thấy. Xui xẻo thật. Ai? Anh cả, em nhất định đòi lại công bằng cho anh. Kiểm đủ 23 người. Không thiếu một ai, hái xong chỗ này là đủ mở cửa hàng cung tiêu rồi. Chất đầy kho hàng tốt rồi lên đường. Cái khe núi khỉ ho cỏ gáy này, thằng bé đó cũng xoay sở ra dáng phết, làm ăn cũng ra trò đấy. Cứ để nó làm thế này thì sớm muộn cũng thành chuyện. Nó càng làm lớn, càng béo tốt. Thì tôi hái quả càng ngọt, cứ mặc kệ Lý Trường Thanh xoay sở. Cửa hàng cung tiêu càng xây đẹp đẽ. Cuối cùng chẳng phải làm không công cho họ Tôn tôi sao? Vào trong xem thử nào. Thằng họ Tôn kia, ông lại dẫn người đến à? Ông muốn làm gì? Đây là đất của họ Tôn tôi. Tôi về nhà mình ngồi chơi, chẳng lẽ còn phải báo cáo với các ngươi? Hừ. Cái tên này không vừa ý tôi. Phải đổi. Đây là Trường Thanh cùng cả làng, góp từng viên gạch xây nên. Dựa vào đâu mà ông bảo là đất của ông? Dựa vào đâu à? Dựa vào anh trai ông, Lý Trường Hà. Năm xưa đã thế chấp núi tổ cho tôi. Giấy trắng mực đen, còn có cả điểm chỉ, các người nhìn tôi hằn học làm gì? Hôm nay tôi chẳng đi đâu cả, cứ ngồi đây xem thôi, uống chén trà. Đợi chủ của các người về, để tính sổ với hắn cho ra nhẽ. Ông cứ đợi đấy, Trường Thanh. Anh ấy sắp về rồi. Chú, chị dâu, tôi về rồi đây. Lý Trường Thanh, cuối cùng ông cũng về. Tôi đợi ông cả ngày rồi, trà cũng châm 3 lượt rồi đây. Tôn Ma Tử, chỉ dựa vào tờ giấy nợ đó mà ông tự tin thế sao? Không sợ lật thuyền à? Lật thuyền gì chứ? Giấy trắng mực đen. Còn có cả điểm chỉ của anh trai ông. Ông không nhận cũng chẳng được. Anh tôi đã điểm chỉ, tôi đương nhiên phải nhận. Biết điều đấy. Đã sòng phẳng thế rồi. Tôi cho ông thêm 3 ngày. 3 ngày đó mà thu xếp đi. Sau 3 ngày, cửa hàng với núi tổ đều là của họ Tôn tôi. Được, 3 ngày. 3 ngày nữa, tôi trả lời ông tại bia đá núi tổ. Anh, sao anh lại nhận? Giấy nợ đó rõ ràng là giả mà, mình không được nhận, đúng đấy, cùng lắm tôi liều mạng với chúng. Tình thế này, đã có giấy trắng mực đen. Khó mà chối cãi được. Không sao, tôi dám nhận. Tôi có lý do của mình. Vụ án mạng bị giấu ở mỏ Hắc Long. Cái chết thực sự của anh cả, chứng cứ ở hết đây rồi. Với lại, giấy nợ của Tôn Ma Tử chưa chắc đã là thật. Phải rồi anh, hôm nay xuống núi, trong bụi cỏ hai bên đường, chúng bày hai hàng bẫy thú thẳng tắp. Đúng vậy, chắc chắn là lũ Hắc Sơn, Hắc Báo muốn phục kích chúng ta, may mà bác Mạc tinh mắt. Bác Mạc, nhờ cả vào bác. Chuyện nhỏ, không đáng bận tâm. Lúc đó tôi thấy không ổn rồi, tôi mang hết đống bẫy này về rồi. Cất kỹ đi. Đây đều là bằng chứng của chúng ta, giấy nợ giả, mỏ nguy hiểm, hại người, đặt bẫy hại người. Lũ Hắc Long này đúng là tự đào hố cho mình. Chỉ cần một việc trong số này thôi cũng đủ cho chúng khốn đốn rồi. Lần này tôi phải cho chúng nhớ đời. Ông Mã, 3 ngày nữa ở bia đá Tổ Sơn, ông sắp xếp ổn cả chứ? Yên tâm đi anh Lý, Hắc Long lần này chạy đằng trời. Đa tạ ông nhiều, ông Mã, xong việc này chúng ta phải uống cho say mới thôi. Được, tôi nhớ rồi. Thanh Thiển, chuyện giấy nợ sao rồi? Chúng làm giả tinh vi lắm, nhưng không phải là không có sơ hở, chắc chắn là giả rồi chứ. Thanh Thiển, cô giúp tôi thế này. Tôi không biết phải cảm ơn cô thế nào nữa. Anh Lý, anh đang đòi lại công bằng cho dân mà. Anh là người hùng đấy. Em giúp được anh, em cũng thấy tự hào. Cảm ơn cô. Sao thế? Cúp điện thoại của tôi. Trường An, đến lúc đó chú tự đọc bản giám định. Sư phụ Mạc, ông hợp toàn bộ đội đào sâm đến đó. Mấy cuốn sổ đen đó, đơn tiêu thụ đồ gian, không được thiếu tờ nào. Ông chủ yên tâm.
Nhân chứng vật chứng, không ai chạy thoát được. Nhị bảo, mai chú đi liên hệ từng nhà. Gọi hết những người có thể gọi được, 3 ngày nữa, tập trung tại bia đá Tổ Sơn. Ông chủ, ông muốn một đòn kết liễu sao? Đúng vậy, nhưng còn thiếu một thứ. Thứ này phải đợi hắn tự tay mang đến. Trường Thanh, anh Mã đến rồi. Những gì chú cần, tôi đã sắp xếp xong. Anh Trường Thanh, Bạch Cảnh Sâm đến chống lưng cho anh đây. Anh Trường Thanh, trong này là bản giám định. Chà, bầy vẽ ghê nhỉ. Lại định dở cho gì đây? Một lũ hề. Hôm nay dù có là trời cao đất dày đến đây, Lý Trường Thanh cũng không lật mình được đâu. Sao nào, nghĩ kỹ chưa? Ký vào giấy sang tên đi. Anh em mình chia tay trong êm đẹp. Biết đâu Tôn gia rủ lòng thương. Còn chưa cho chú miếng cơm ăn. Trường Thanh, chuyện hôm nay có Mã Phú Quý tôi ở đây. Còn có cả nhà họ Bạch nữa. Chà, chào Mã gia, cô Bạch, cả cô cũng dưới đây sao? Sao, hai người định ra mặt cho Lý Trường Thanh à? Tôn ông chủ, đừng có nói ngược lại như thế. Nhà họ Bạch tôi không ra mặt cho ai cả. Ai nắm giữ lẽ phải? Nhà họ Bạch tôi đứng về phía đó. Lý Trường Hà nợ tiền. Đã điểm chỉ. Đó là sự thật rành rành. Không ai thay đổi được, nợ có chủ, oan có đầu. Hai người đừng lấy thân phận ra mà ép người. Anh Mã, cô Bạch, Cảnh Sâm, tình nghĩa này tôi xin ghi nhớ. Món nợ này, tôi phải tự tay tính với hắn. Tính cho thật rõ ràng. Ngày này tôi đã đợi quá lâu rồi. Chứ tôi có thể ký. Nhưng trước khi ký, có vài món nợ. Tôi muốn tính cho rõ trước mặt mọi người hôm nay. Tính toán gì chứ, giấy trắng mực đen. Giấy nợ đã điểm chỉ sao có thể giả được. Lý Trường Hà nợ tôi, lấy Tổ Sơn này để trừ nợ, là lẽ đương nhiên. Trường An. Nhà họ Bạch đã nhờ chuyên gia giám định, kết luận là ngoài phần nội dung chính. Dòng lấy Tổ Sơn trừ nợ, nét mực và nét bút không khớp với văn bản chính. Giấy này mới làm sau này, mới sản xuất chưa đầy 3 năm. Anh cả tôi ngày trước có vay tiền, có ký giấy nợ. Nhưng mà, giấy nợ ghi rõ ràng chỉ có 3 vạn. Chẳng hề nhắc đến nửa chữ về Tổ Sơn, tờ giấy nợ của Tôn Ma Tử là giả, làm giả từ 2 năm trước. Anh tôi mất đã 3 năm rồi. Người chết sao điểm chỉ được. Tờ giấy này xuất hiện sau khi anh tôi chết. Giám định cũng có thể làm giả. Mày ngậm máu phun người. Ngậm máu phun người ư? Hôm đó ông đến đòi 20 vạn. Tôi trả ngay tại chỗ, ông không nhận, thứ ông muốn đâu phải tiền. Mà là ngọn núi này. Hắc Long, đừng tưởng không liên quan đến ông. Hôm nay ông cũng không thoát được đâu. Hắc Long, đồ khốn nạn. Mỏ Hắc Long đó, ông biết rõ nó sắp sập, rất nguy hiểm. Sao lại ác độc thế? Vì chút tiền mà mưu tài hại mạng. Mỏ sập, chôn sống 7 mạng người. Con tôi cũng nằm trong số đó. Ông lại nói là tự ý bỏ đi. 1 đồng tiền tuất cũng không trả, còn muốn bịt miệng chúng tôi à? Lý Trường Hà nghe tiếng kêu cứu dưới đó, nên mới quay lại cứu người, để rồi mất mạng ở đó. Đây là thứ bới được từ miệng hầm sập. Là thẻ công nhân của anh tôi, anh ấy là anh hùng, người anh hùng bị vùi lấp. Không phải việc của tôi đâu, tôi chỉ đứng canh chừng cho Tôn gia thôi. Là ông ta ép tôi cả đấy. Nhân ngày trước, quả hôm nay, ông đáng lẽ phải biết trước rồi. Được, Lý Trường Thanh, giỏi lắm. Anh ơi, em đến thăm anh đây. Kẻ chiếm núi của anh, kẻ hại mạng anh, em đã tống hết vào tù rồi, không sót một tên. Anh ơi, anh là anh hùng. 3 năm qua anh chịu oan ức. Gánh họa thay anh, em đã làm sáng tỏ rồi. Hôm nay em rửa oan cho anh. Giấy trắng mực đen, đóng dấu đỏ chót. Cả tỉnh đều biết Lý Trường Hà là người nghĩa hiệp. Người anh hùng thực sự. Anh ở trên cao hãy chứng giám. Anh yên tâm, nhà mình đã vào guồng rồi.
Chị dâu đã mở nhà nghỉ rồi, Nam Nam cũng đến tuổi đi học rồi. Bệnh của Trường An cũng khỏi hẳn, nó đã tự lo liệu được rồi, nhà mình ngày càng khấm khá hơn. Anh cả, nếu không phải vì lo tiền thuốc thang cho em, thì anh đã chẳng phải vào mỏ đó. Là em đã làm khổ anh. Thằng bé ngốc này, còn nói gì mà làm khổ với không? Anh cả mà nghe thấy, chắc tức đến mức gõ đầu chú đấy. Trường Hà, anh nghe thấy chưa? Trường Thanh đã minh oan cho anh rồi đấy. Cha của con là anh hùng. Bố là anh hùng lớn. Khóc gì, trời sập đã có anh lo. Anh cứ yên tâm đi nhé. Đường đời sau này, em sẽ tự bước tiếp. Tìm long mạch, ngược núi rừng, chuyển máy móc vào mạch núi Thái Tuế. Nhập kho 3 cửa, cân đo đong đếm. Làm cho tốt, chúng ta theo được chủ tốt rồi. Không để anh em mình thiệt đâu. Anh ơi, chậm thôi. Làm lớn làm mạnh, tạo thêm kỳ tích. Anh cả, chậm thôi. Hàng loại 1, màu sắc đều tăm tắp. Dễ phụ toàn loại 2 cả. Dù chỉ sai 1 ly, cũng phải nhặt ra hết. Không được gian dối, không được làm ẩu. Chúc mừng anh Trường Thanh. Nhà họ Bạch ai cũng ưng hàng của anh. Họ muốn ký tiếp hợp đồng dài hạn đấy. Cũng nhờ cô cả. Chắc cô cũng vất vả nhiều rồi. Mà này anh Trường Thanh, hôm ở Sơn Trang ấy, anh uống nửa chừng rồi bỏ mặc tôi chạy mất. Việc gấp mà, hôm đó có việc gấp thật, để lần tới, tôi nhất định bù cho cô. Hừ, anh Trường Thanh, tôi đáng sợ đến thế sao? Anh bỏ mặc tôi ở đó, thế mà coi được à? Hai đứa này có gì mờ ám? Thái Tuế. Lửa này năm sao cũng không dập nổi. Sắp có chuyện rồi. Quật ngã 1-2 kẻ ác, giữ lấy 3-4 ngọn núi. Tìm kiếm 5-6 món sơn chân. Kiếm lấy 7-8 lạng vàng. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.